we come to the design and the modeling experience, what we see is that having the repetitive tasks is when you do editing of the element, selection of the element can be a little bit cumbersome and maybe even sometimes frustrating. So for example, when you want to change an element in one view, but then you want to switch to another view, and you have to find that element, you have to zoom in, zoom out, you have to make sure that it's really the same element that you select, then it can be a bit troublesome, and it can slow down your process. So we definitely wanted to improve this, and now we introduced new commands. Let's see how it works. Let's see the first example. So there it is in 2D. You want to work with those walls, but you want to switch to 3D, and now you have the select in 3D command, and then those elements will be selected. So very smooth. And if you want, you can also hide that selection. So for example, if those elements are obstructing your view, then you can just take them away, and then you can see things better behind. So it's very smooth. You don't have to think about which element it is, where it is exactly, because the command is going to help you to select it. Similarly, it works the other way around. So if you take a look at this example, then there's that fire hose cabinet in the 3D, and if you choose the commands, then there's the equivalent select on floor plan. So now it's also zooming in, so right away you know which element it is about. Very naturally, the same thing works in section and elevation too. So in this case, when you have that element selected, then you show the floor plan representation. It takes you automatically to that home story of that particular element. So it's very smooth, very unified, very easy to keep these selections alive. And this is going to boost the productivity in general. This has been a long time request, relatively, from our users. So we wanted to make sure that this wish is granted to help you with your modeling experience. Another really nice feature is related to the openings. We introduced the opening tool 2 versions ago in Archicad 23, and the goal of this tool was to make sure that you're able to create structural openings or MEP openings, which also have not just a shape, but they are linked to the elements. They can connect multiple elements with just one opening. They also have an intelligent symbol as well, so it's much easier to use. And it was a great tool. It is still a great tool, but it had one limitation, that it was not able to handle all kinds of polygonal shapes. And we wanted to make sure that this is improved. So now you will be able to change the shape to any kind of polygonal shape, even use the magic wand, and basically in certain cases, if you want, you can convert existing shapes to this polygonal opening, all while keeping them intelligent. So here, let's see just the very first example. Here you have a trapezoid shaft, and there was the original rectangular shape, and now you can just stretch those symbol corners, or you can use the magic wand and right away place it there. Here, this one is a more interesting one because the MEP duct and the wall is slanted. You can still use the favorite to get started with the shape. But then you can also adjust this in 2D, 3D section or an elevation, and it's much easier to follow up. Or for example, here we have a provision for void workflow. When we have those boxes from the engineer, we create the openings, but we can see that the openings are not merged. They are too close to each other, but you can see that I can create a bigger opening and even chamfer and fillet the corner. So that will result in more accurate quantities and shapes as well. So even if you place the opening yourself, you can change the shape, or this provision for a void workflow, which is really, really nice when you work together with the engineers who have sent you an IFC model. Even these can be further enhanced.
So yeah, there. Okay, this one is the previous one. Sorry about that. So let's moving on. Let's move on to the next one, the Stair tool. So we introduced the Stair tool. Now, if you look back at it, it was quite some time ago, 4 years ago in Archicad 21, and it's been a very widely used tool. Obviously, we have stairs everywhere. It is a very nice tool. It can create a lot of design variations, but it's also a very complex tool because the stairs by nature are very complex. And when it comes to the stairs, then we have to fulfill a lot of requirements. These either come from the design approach, there can be requirements by the client, and there can be requirements from the local regulations and standards. And in this case, to make sure that the stairs can fulfill those standards, we had to add improvements to the stair, how the rules are going to be applied. So there is going to be a new stair calculation method, new tread symmetry combinations, and a control in the landing geometry as well. Let's take a look at these one by one. So the first one is the new along chord calculation method. So when you have that baseline or walking line of the stair, some countries require to have the calculation defined along the arc or along the chord. So it really depends on different countries. And there's not much of a difference. So it's really a small difference between these two numbers. But when you have to comply with the standards, it's much easier if you don't have to convert these numbers for yourself, but right away it's available in the tool. So basically how it looks is that under the rules and standards in the stair settings, you can choose whether you're going to define the length calculation along the arc or along the chord. And basically this along chord, the one that you can see on the top, is the new option, how you can define the stair walking line length. The second improvement is about the symmetry of these thread combinations. So basically what happened here is if you just look at the very simple case, I'm pretty sure everyone has experienced, if you are an existing Archicad user, I myself ran into the same issue quite some times, is that I wanted to have the riser right in the center of the corner. So I wanted to have it starting from the corner and going diagonal into the turning point, but it was really not possible and cumbersome, and I had to play around with all the values and the rules. But now these turning point options under the winder options have been reworked, and there are now 3 new options. So let's see how these things work. So the first one is the symmetrical, when we can say that the turning point is with the riser. Then there is the second one when the turning point is symmetric, and there's the third one when the turning point is asymmetric and there is no geometrical restrictions on how these values are distributed, right? So here, basically, this was the first thing, which was the really desired one that I mentioned in my example and from my experience. Oops, someone started screen sharing. I guess I will just go back to mine. Someone took over the screen sharing. So if you can see that this first option, this is the one that I mentioned that we really wanted to have, that it's very easy, that now it comes through the corner right away and it's a symmetric solution. So these may seem to be small things, but when you're into creating these could cause some headaches earlier. So now we wanted to make sure that these are fully implemented. Another one is regarding the landing and the automatic landing creation. This has already been available, but we needed more control about this. So we introduced this new command or new option, distribute extra landing length
with equal landing start and landing end options. Let me show you what exactly does this mean. You can see that there are some hotspots in this example. So these are the points where we're going to click. And first of all, we just want equal distribution of the extra length. So it means that that's where we start, that's where we have the landing, and you can see that the distances are equally distributed along the point. So then now we have landing start, which means that the landing start will be the extra space. And now we have the landing end. So after the click, we have the landing end. Again, these might not seem to be big things, but it really adds to the configurability of the Stair tool itself, and to be able to be more precise and well-defined, to be able to create more defined stairs. Okay, moving on along the design, the library enhancements, especially if you're an interior designer or an architectural designer. Your main goal is to keep up with the trends, to be able to use as many inbuilt elements as possible. So instead of importing extra elements, and we add year on year. So this has been now the second year when we created brand new objects, decorative objects, library parts for living room. And now this year, the focus was on kitchen cabinets mostly. So here you can see what we added. Basically, the approach is the usual, as we always have, to have a lot of variations built in, a lot of parametricity, many accessories, so more than what we had before, better configurability. You can change between the design styles. The idea was to create 7 base element types, so such as the counters, the tall cabinets, the wall cabinets. There are the corner elements, chamfered, filleted, L-shaped, C-shaped, all kinds of base shapes, which are highly customizable. You can still use the 2D to change it, the 3D. We still have all those many hotspots, the pink ones, which allow you to easily configure it in 3D. And the best thing is that once you place them, you can very easily change the design style. So whether you would like to have more of a contemporary style or a Georgian style or a traditional one, even after you placed it, you can just easily change the style. And here you can see some of the renders of these, what you can achieve with the built-in library parts. All these, everything render included, comes natively from Archicad. So I think this is a really nice achievement, what you can have, especially if you compare it to the previously used cabinets and objects we had for the kitchens. But there were new objects added to the living room. So furnishing, these ottomans, sofas, the dining table, chairs, even like, for example, in case of the curtain, you can have a free form, parametricity, more or less, where you can randomize it relatively, so it looks more natural. And again, here you can see there's a totally different style, traditional versus the modern. So a lot of configurations, all following the latest trends. So it's very easy to set up something that is really nice. And just here, if you switch to the interior elevation, I think you can already see that this is somehow different than what you got used to if you're already an Archicad user. If you're not an Archicad user, then I'm pretty sure you also already think that, well, actually this could be good already for publishing. So as is, we could actually use this for a presentation. And the feeling is correct, and I'm going to explain a little bit more about this and see what's the secret behind. Okay, so let's move on with this one and move on to the visualization. Obviously, this topic is really important
because this is how we sell our project and this is how we present our ideas. So let's see what we have in this area now. So if you look at the example at the bottom left, you wonder that, okay, if you want to achieve that result, then probably earlier you had to do some workarounds, because let's say if you just think of Archicad itself, it was not possible to place surfaces into the 2D drawings. So you either had to do some workarounds, like creating a rendered image from a front-facing render image and then overlay it with the drawing. It was possible, but it's a bit cumbersome. Or you might have to use a third-party application, photo editing tools that you exported a PDF drawing, which is a line work, and you just had to drop in those textures to have the final result, and then bring that back to documentation. So it was possible, but it was kind of a cumbersome one with some workarounds. So now we wanted to make sure that this is already given and you can do it right away from Archicad. So we introduced textures and materials which you have in 3D. We introduced them to be able to use on sections and elevations. They also work with shadows and shading. So that's how you can have those very nice, soft, and beautiful effects that you could see even in the interior elevation. So this right away gives you more productivity, because you don't have to do these workarounds and you already have these engaging presentations right away from Archicad. So let's see how it works. Here we have a plane section and elevation, and in the settings you can choose to turn on these surface textures. So once you do that, you will see that the textures just show up. Even we assigned the sky texture an image to the curtain wall, so it looks like a reflection. We can add the shadows and the cover fills on top of them to create the patterns. And we still have this fade distant elements settings, which can differentiate what is in the foreground and what is in the background to give depth to your presentation. And all in all, basically, this is what happened in this interior elevation before. And what I mentioned is that the shades and the shadows work really nicely with these textures as well. So previously we had the shadows, so that's not new in a sense, but we didn't have the textures, and now actually these two are also working together seamlessly. So if I just want to highlight one thing, then you can see the curvature of the armchair, and you can see that this very nice soft shade which is fading away, or here you can see that it's fading away. So it's adding an extra realism to this tiny detail to make it look even better. On the other hand, if you want to just discuss design ideas, for example, with the client, you don't want to have everything modeled yet because you're just ideating. You want to present the different types of materials. Then it's also possible now to just use these textures as fills. So with the fill tool, I can choose the surface. And this is really going to create one of these texture fills. And the reason why we want to use this is really simple, because we have more control points, more editability. For example, here the sky is also a fill with the surface. So previously you could have used an image with the image tool, but it only has 4 corners. You don't have the option to cut and subtract from the shape. You don't have that much control. And now with the fills, you can easily do that as well. So it's a very nice solution. All in all, with all these, you can really easily create nice presentations. If you look back between Archicad 24 and Archicad 25, you can see that it's a huge difference, and this is right away what comes out of the box. So I'm pretty sure that architects, interior designers will love it, because this is just making everything so much easier and even fun as well. So I really like this this part. I hope you will find it useful too. All right.
Moving on to the next topic, we many times mentioned the documentation. A successful documentation is the foundation of a successful project. And because of that, we wanted to include some features that will enhance the documentation and make sure that we have more accurate documentation than ever. So here we introduced new features or new properties rather in case of scheduling. So for example, when you have different types of elements, you want to have more detailed rules for accurate quantities. So what could be these detailed rules? So for example, should we include those holes in the calculation or not? So because of that, we had these new calculation options and new conditional rules. So let's see how that works. So again, in this very same wall, you have different kinds of holes. And now in the calculation rules, you can set up these conditions to ignore the holes if certain conditions are met. So if the volume or the area exceeds this or that size, should we ignore, should we exclude, include in the calculation or not? And the good thing is that we can make it break it down by building material classification. So we can say that only the concrete masonry should have these rules enabled. And you can see now in the actual schedule, the three different types of calculations, the regular ones, the gross and the net, and the new one, the conditional projected component area, which is considering that the concrete masonry has specific rules set for it. Okay, so in different materials we can ignore, in different types of materials we can include those areas if needed. It's completely up to us. We can fine tune it to whatever level of detail we want. And last but not least, our base pillar, collaboration. Collaboration is always the key because it can start from very early on and definitely it goes throughout the whole project. So we need to make sure that this is as smooth as possible. So let's see what we have here. The native survey point. If you worked with Archicad before and you did model exchange, data exchange, either through IFC or DWG, I'm pretty sure you have some experience that you had to be a little bit careful and you had to do some testing to make sure that whatever you send and whatever you receive will always get to the right position in the other software or in Archicad, and that was because we didn't have a native survey point built in to Archicad. So now we included this under the location settings and the project location. You can define the location of a survey point, which will make sure that when you do these IFC, BCF, and DWG exports and imports, then everything gets to the right place right away without these additional workarounds. So here, let me show you how it works. You have some buildings, some dummy buildings in that side, and we have some new objects as well, survey coordinates in the corners. And you can see as we move the survey point, then the survey coordinates are going to change. And this is good as a new object. The survey coordinate, it's perfect to verify the information, but you can see that they are all related to the survey point, and they are using their distances from the survey point. They can be listed as well. And basically this survey point that we placed is going to be the base of the export when we are working with other consultants. So the whole goal is to make this whole exchange much simpler, much easier, more straightforward, no workarounds. Besides this, we have further improved the structural part of Archicad, the analytical model, and the workflow itself. We introduced this in Archicad 24, but that was just the first step on a very long journey. So we know that
there are more and more things that are required, and we want to add them continuously. So this year, what we wanted to make sure is that the designers will be able to handle more complex geometrical solutions in a sense that the analytical model can be generated from these more complex situations as well by default. So there were some improvements in the adjustment rules. And let me just show you quickly. You can see that there are two beams and a column and these should be intersecting in one point. So we can add an adjustment, which is the offset virtual intersection. And we can stretch the beams and move this offset. So right away, the rule will generate the correct analytical model for us. Obviously, this is something that is more interesting for a structural engineer, but if we can have these rules set up in advance for them, then believe me, they will be really thankful if you can provide this already with the model. Another development here in this area is the handling of loads. So now Archicad is able to display loads and also to place loads on the structural analytical model. Obviously, you can say that as an architect, you are not really interested in placing the loads. But if I put it into a workflow perspective, then you can take a look at the structural engineer working on the model in SIA engineer. They are placing all kinds of different loads, surface loads, linear loads, point loads, self loads. And basically, they send this information back to the architect using the SAF format, this Excel-based format. It's really easy to read. Basically, anyone can develop a reader for that. And once it comes back to Archicad, we can display these loads in Archicad and even change them. And what is the greatest thing about this is that it's associative. So if the designer needs to make some changes, for example, changing the length of these beams that you see on the screen, then the loads will automatically change as well, which is a great thing because now if we are sending the model back or the information back to the structural engineer, they will also be able to see these changes and these updates, and they can just continue basically from wherever they left instead of doing some manual updates. So I think it's a pretty cool thing. Probably not a mainstream feature for architects, interior designers, but if you're working with a structural engineer, then definitely this is also going to mean a big thank you from them to you if you can provide this. So more or less, this is what we have as highlights for Archicad 25 at the moment. But what is really important to highlight is that we want to keep the feature releases continuous. So we're going to have updates coming during the year. And these updates will include more features. So the first one is something that has been requested for quite some time, to be able to display zones on sections and elevations. So it's not just to show the zone, but also to be able to place labels on them. So if you want to show a room name on your sections and elevations, that is also going to be possible in one of these upcoming updates of Archicad 25. Another one is going to be the Redshift engine from Maxon. Maxon is our sister company in the Nemetschek group, and we already have their engine implemented in Archicad. The Cinnabar engine is already working and implemented. But the Redshift engine is a brand new engine that Maxon is developing right now, and the goal is to have pretty much at least the same quality you can right away achieve with Redshift than what you have with Cinnabar, but it has more capabilities, so the quality can also be better. But what is the goal? The ultimate goal is that the render production time is much shorter with Redshift.
than with the Cineware. So we're going to implement this in one of the upcoming updates as well. And there will be a lot of other fixes and small improvements coming continuously later on in Archicad 25 as well. I would like to highlight our learning materials, which are also related to the new versions to some extent. We have our Learn portal. You might have heard of it already. If not, then I really encourage everyone to visit learn.graphisoft.com. And in these coming days, we're going to have the My First Archicad project training material released in Vietnamese. So once you sign in to the portal with your Graphisoft ID, you can go to online video courses, and then you're going to find the Vietnamese version of this course. And if you're on SSA or forward, and Robert later on is going to tell more about the forward, basically if you are on our maintenance plan, then you can get this training for free. This is a very nice training because it's using an actual project from one of our customers, Enzyme, and it takes you through the whole workflow, modeling, creating documentation. So it gives you a very nice overview. It's a great thing to start with. So I highly recommend you to go to the Learn portal. You can already find a lot of free materials in English, but we plan to continuously release these translated and localized versions, and the My First Archicad project should already be available during this week. So please visit learn.graphisoft.com and check this out. And just a few more minutes on what's new in BIM Cloud. Okay, because BIM Cloud and Archicad, they kind of come hand in hand. So it's really good to take a look at what is happening on that part. So for those who haven't heard about BIM Cloud is our teamwork collaboration platform. So it allows you to work together with all the other stakeholders simultaneously on the same project. And let's see what are the developments on the BIM Cloud side. So first of all, I'm going to talk about what has happened already in 2021, what is going to happen in the future, and a little bit about BIM Cloud as a service, which allows us to bring BIM Cloud closer to everyone. So let's see what happened. In 2021, earlier this year, in February, we have already released one of the updates, 2021.1 version. So this contained a lot of fixes, and it was the first one that already contained the support for Archicad 25. So if you have installed this update earlier, then you don't really have to do anything. You can right away use Archicad 25 for teamwork already. There were a lot of improvements which were more in the background. So changing the host is a feature that is used in the full BIM Cloud. If you have overloaded servers in one location, you want to balance it out, you want to move projects from one server to another, you can do this with the full BIM Cloud. And this changing host function, when you move one project to another server, has just become more stable and faster. We also included performance improvements. These include the background, the backup and snapshot creation. So for the projects, for the full server, opening, joining projects is going to be much faster. So this is now using a different approach. So that's why the underlying technology is somewhat different. And also when you want to duplicate projects and move projects, that is also going to be faster. So a lot of small performance improvements that will in general improve the user experience. There is also another feature on the side of the file server functionality. Basically with the full BIM Cloud,
we can now use the BIM Cloud as a file server. So we introduced this last year when BIM Cloud became a design hub, when we were not just working on teamwork files, but all kinds of project files could be uploaded and shared on the BIM Cloud. But it can happen that this storage gets full or gets corrupted, or you just want to move it somewhere else, and now you can reconfigure it and move the whole content. And this is a great thing because right away, all the content will be available in BIM Cloud, so you don't have to move it manually and then share it again, but right away, it is going to be available from the new location. All right, so what is going to happen throughout this year? The second update in 21 is going to be a BIM Cloud as a service only update. This is really good. You don't have to do anything about this. Anyone who is using the service will just get this update automatically. And this is actually already been released because it came with the international release of Archicad 25, which has been earlier this year, a month or 2 months ago. And later on, we are going to have a fall update or an autumn update with performance improvements and fixes continuously. And we also plan a last update during this year, which is mostly because Apple is releasing the new version of macOS in around October time. So we want to make sure that compatibility issues are handled with the new operating system, and we would include these updates in the latest winter update. If you think of European weather, the winter update in 2021. So now you already know when things are coming, but what is actually coming? So what is the future of BIM Cloud? There are a few topics here, so I'm just going to quickly go through them. Working together with other companies on BIM Cloud as a service. So what does this mean? We see that many of our customers, big companies, work with other companies by their nature, how they usually work with. And also small companies have joint ventures, so they can work together on larger projects as well. And it can happen very easily that all these offices have BIM Cloud licenses, but when they want to work together, they have to use the BIM Cloud that belongs to one of them. So if I already have a BIM Cloud license, how can I use someone else's BIM Cloud? Until now, they had to provide me the license. So this is going to change, and we're going to include or introduce a new licensing option to bring your own BIM Cloud license. So this is going to be very simple because you can assign BIM Cloud licenses to your Graphisoft ID. So once you use that Graphisoft ID to log into someone else's BIM Cloud, you will be recognized as someone who has a BIM Cloud license. So basically, you can use your own license in someone else's BIM Cloud. So this is going to be much easier for all the stakeholders and the parties who work together. This only applies to BIM Cloud as a service, so not the on-premises or the BIM Cloud basic versions. Something that some of you may have already seen coming or wished to be coming, BIMMX is going to be available on BIM Cloud. So as a viewer, you can have it right away in the BIM Cloud Manager interface. This is really important because in some cases you cannot share the model freely because of confidentiality reasons. So in that case, you can share the link or you can share the account, a BIM Cloud viewer account, let's say, with the customer who can log into the manager interface and view the model in the browser. So if they don't have the desktop version installed, no issues. If they don't have a tablet with BIMMX installed, no issues because they can just watch the model in the browser. And since it's in the BIM Cloud Manager environment, we have all those very nice advanced permissions
to control who has access to the model, so we can address these confidentiality issues much better if everything is hosted on the BIM Cloud and everything can be viewed in the BIM Cloud as well. We want to increase the file size and the amount of files that we can support. So we realized when BIM Cloud started with these new versions that probably the companies would have 40,000 files when it comes to all the project related files. But obviously this has been growing. We have bigger companies and even small companies need more support to be able to grow. So we're going to change this and improve and have 100,000 files to be stored on the BIM Cloud. And later on, probably we'll have to improve that as well. But this is the first step to make sure that you can store 100,000 files on BIM Cloud. We're going to change the methodology behind the backups. The reason why we were working on this is because backups are scheduled in the BIM Cloud Manager. Most of the backups are scheduled relatively close to each other, or maybe they are not even differentiated. Maybe every backup is created during the night. But the thing is that if you are having a lot of projects, you want to back up your projects, you want to back up your files, everything that is on the server, then it can take quite some time. And it might happen that your backup sequence doesn't finish during the night. So it means that if you come to work, the backup might still be running in the background. Everyone would have that bad experience that something is slow just because the backups are still running. So we wanted to make sure that the backups are faster, and therefore it is going to use less resources, less of the network resources. Eventually it is all just going to be cheaper for everyone. So this is also coming soon with new backup structure in the underlying infrastructure. Okay, so these were the main things, and the fifth one that we always have, continuous bug fixes. So if we get reports from customers, we aim to fix those as soon as possible. And of course, if we find something in-house, we also want to fix that as soon as we can. So that is a continuous goal, as it has been previously as well. Just a few words about BIM Cloud as a service. So basically, we know that when it comes to BIM Cloud, then people can use BIM Cloud Basic. It's a simple one. You install it for yourself. You can use it within the office. But we introduced BIM Cloud as a service when we entered into the pandemic last year, and it became very popular very soon because it allowed you to work from different locations. So not only from the office, but from home as well. It allows you to connect different offices, different locations, home, site, office together. So this was a great campaign we had just when the pandemic started. And it allowed to connect people from their safe environments. And what was also great, and is still great about BIM Cloud as a service, that it takes the burden of IT setup and hardware investments from you. So if, let's say you're thinking about, okay, we should really try teamwork, then BIM Cloud as a service is definitely one of the best solutions that you can have, because with this you just subscribe for the service, but you don't have to invest in hardware. You don't have to do the setup, because once you do the sign up, we are going to create the tenancy for you, the BIM Cloud tenancy and the BIM Cloud account for you, and you just basically sign in and use it. So since the start, we have more than 3,000 users on this, with 600 companies, which is growing. You can see the pace, it's a linear growth. So we're expecting
much more to come on board in the upcoming periods. And basically it is popular everywhere, and especially in Vietnam. I would like to highlight the benefits of this because there are many of these outsourcing companies. So Australian companies working here and having a Vietnamese team. So it's really easy way to connect these different offices and work on projects with BIM Cloud as a service. How it works is that when you sign up, you automatically get assigned to one of the data centers which we have around the world. So the red or orange dots that you can see are the data centers that we have. So considering Vietnam, then most likely you're going to have the server set in Hong Kong. And if you wonder how that would work, then in terms of requirements, the good thing is that on BIM Cloud, you don't have to have any requirements because we will handle that for you. So what you just have to take care of is that you can run Archicad in general, and you also have a good network. So what constitutes as a good network is that if you have a high bandwidth, and sometimes we tend to think that high bandwidth is everything. But if you look at bandwidth, is like having a huge ship. It's basically, it can take a lot of information, it can take a lot of stuff, but it's very slow. So bandwidth on its own is not enough. We also have to consider latency, which is kind of the speed of the response. So if you have high bandwidth with low latency, that's when you have a good network connection. And we suggest you to test this so that you have a better understanding on how this is going to work for you. And for that, we actually set up a site where you can select the country, and based on that, you're going to see which server is going to be assigned to you. And here you can see some tips on the bandwidth and the latency, and you can use these speed tests to measure the latency. So usually in these speed tests, you can choose the location where you want to connect to, and measure the speed and the connection quality in between those two locations. So if you have doubts, maybe you want to go ahead with this and test the connection for yourself in advance. But all in all, I think that covers it. So I hope you liked all these new things that are coming in Archicad 25. Again, that's just the top or the tip of the iceberg. There are also a lot of things coming in BIM Cloud. So feel free to put in questions in the chat and the Q&A, and we will get back to those later. And right now, I'm just going to hand it back to Green Dragon, and I think Robert is coming next also with the forward details. Thank you for the attention so far. Okay, I'll just go mute. Chị Huyền ơi, chị quên mở mic rồi đó. Dạ xin lỗi anh chị có nghe được không ạ?
Alo, mấy anh chị nghe được không ạ? Được rồi em ơi. Rồi mình tiếp nha. Thì hiện tại anh Robert, anh Sandor đã giới thiệu về những cái tính năng quan trọng và nổi bật của Archicad 25. Thì trong đó có thể kể đến là cái việc lựa chọn trên mặt đứng với lại mặt bằng nhanh hơn, tiện dụng hơn, hoặc không là sử dụng những cái fill để giúp cho các thể hiện bản vẽ của mình được sinh động mượt mà hơn. Thì bên cạnh đó mấy anh chị cũng thấy được là cái những cái thư viện nội thất lần này Archicad 25 cải tiến khá là nhiều, sẽ đem đến cho mình nhiều cái lựa chọn hơn cho mấy anh chị trong cái vấn đề làm về nội thất bản vẽ. Rồi thì ngoài ra cũng còn thêm, anh cũng có nói về những cái cải tiến mới về BIM Cloud, thì trong đó nhưng mà sẽ dự là ra vào cuối năm 21 này, với những cái tính năng như là tất cả mọi người đều có thể truy cập vào BIM Cloud mà xem BIMX ở trên trình duyệt, với mà không cần phải có máy tính bảng, hoặc không là những cái yêu cầu khác, hoặc không là đối với những công ty mà có thể là có nhiều freelancer cùng làm với nhau, thì cái việc phân tách cái dự án nó cũng hơi rối rắm rườm rà một chút. Thì với BIM Cloud mới này nó sẽ hỗ trợ để mà mình phân tách các dự án cho nó ok và bảo mật. Dạ rồi, thì với những câu hỏi mà các anh chị có để lại trong phần QA á, thì bên BIMDS sẽ ghi nhận, và một chút sau phần trình bày của anh Robert thì sẽ tới phần trả lời câu hỏi. Vậy thì mình xin đi tiếp về phần của anh Robert Samuel, nói về những cái dự định và những cái update mới nhất từ Graphisoft. Dear Robert, may you share with us about new policy Graphisoft Forward? Right, okay. Are you able to see my screen? Yes. Okay. Thanks, Shandor. And you would have seen that Archicad 25 has loaded new features, a lot of new developments, and a lot more updates coming up. We have a very strong roadmap for Archicad. So year after year, we bring a new version. Archicad 25 is the latest version. And the next year we will have a new version. So our mission, Graphisoft's mission, is empowering teams to create great architecture. And our slogan is building together. And of course, our software, Archicad, keeps getting better every year, every time. And there are new features, new workflows, new developments, new updates coming up all the time. So how do you ensure that you are up to date with the latest version and the latest updates? The one way to do that is to be on Forward. We have rebranded our software subscription, software service agreement, what we used to call SSA, as Graphisoft Forward. And this strengthens our products and services offering. So through Forward, we have a concept of providing continuous updates for all our products and services. And our goal is to provide the latest technologies, the latest workflows, and latest updates. So by this, we empower your team to design great architecture. Okay. So the Graphisoft Forward has a new slogan, and this is our new logo, which symbolizes success, efficiency, and progress. And our Forward provides new benefits and new opportunities for our users. So in the Forward, we encompass Graphisoft as a corporate with the users through an agreement. We call it a framework agreement. And also with the global partner business network in Vietnam, we are very proudly represented by Green Dragon Solutions. And this combined network of service providers ensure that you get the best service. Even after you purchase the software, update it, you get a continuous support and technical support and consultancy from both your local partner as well as from Graphisoft. Okay, so our slogan for Graphisoft Forward is to maximize value
and productivity while lowering the overall cost of software ownership through exclusive tools, training, support, and services. And our free product updates guarantees that you will benefit from the latest innovations and capabilities. So by getting on to Forward or by subscribing to Forward, as a customer, you can control your costs and you get local support in the local language at the local time window. And you also get professional training. We ensure that the local partner provide professional training by Graphisoft providing a continuous ongoing partner enablement training, which is in line with our policy. And we also provide add-ons and extras, and we also provide access to innovation. So how do we do this? And first thing is controlling your costs. So when a customer is on Forward, he is entitled to volume discounts and is entitled to preferential pricing. And we also provide license pooling by providing network licenses for those on Forward. And we also provide free and reduced admission costs charges to events so that you get the maximum value of cost of software ownership by giving you more value and benefits. Okay, the license pooling is we are making sure that your company's software total license amount is optimized by using optimal number of licenses for those who are currently needing it. So you don't have to purchase like our competitors making a pressure on you to have the same number of licenses, the same number of users. So you purchase those licenses which can be optimally used by your manpower. And we provide local support through our partners. And for Vietnam, we have Green Dragon Solutions, which is a well-established partner who is trained, who can provide you local support. And this support is provided by Green Dragon with its trained manpower. We also provide emergency licenses in case there is your laptop or your Mac crashes and your license is gone. We provide an emergency license to take care of your downtime, and you can still carry on with your work. And this is provided locally by Green Dragon. And if your license, there is something wrong with the keypad or the soft key, again, we can replace it once a year free of charge. So this is what we call a license key insurance, and it is also covered under the Forward. And Graphisoft Forward provides a contracted telephone and email support from local dedicated technical center, which is actually backed up by Graphisoft. We have technically trained BIM consultants in Singapore, in Hong Kong to provide you backup support, the second line of backup support. And again, these people are backed up by our headquarters. Okay, and emergency licenses. If your license is unavailable or inaccessible for some reason, technical, we provide an emergency license for you to enable work continuously. So this emergency license is valid for 5 days, and we are very sure that within this 5 days, we'll find a solution to come back to your original license. Okay, so is your license stolen or damaged? It can be replaced, no worries, and Graphisoft will do it free of charge so you can maintain your business continuity. Okay, professional training. This was touched upon by Shandor just now. We have Graphisoft Learn to provide you professional training, and this is a continuous process. Everyone has to learn continuously, and you can increase your efficiency and your competitiveness by increasing your knowledge. And how do we do this? We have this Graphisoft Learn courses, which are for different levels, at beginner, midstream, and mature BIM users.
So if you're any of these category, you know, if you fit into this, you can choose your course and learn them. And we have a special privilege for those who are on Graphisoft Forward. You get many free courses and discounted learn courses. One of the most popular course is BIM Manager program, where if you're on Graphisoft Forward, you get a substantial discount. Okay, add-ons and extras. So Graphisoft Forward benefits include many powerful productivity tools, content libraries, add-ons, templates, and cloud services. So these are part of our offering of Forward, and you are eligible to get this if you're on Forward. Yeah. So number one is Epic Games Twin Motion for free. So until December 31st, 2021, Forward customers are eligible for a free perpetual license of InMotion, and this is only for those who apply before 31st December. And we also have the Library Path Maker as an add-on, and this will simplify and streamlines your library parts creation or object creation, and this is available for only those who are on Forward. Okay, BIMMX model private hosting and sharing. So up to 10 GB storage space is provided for BIMMX model transfer site to share your designs with your team members, customers, and other stakeholders. And again, this is a privilege for a Forward customer. Okay, access to innovation. Free Archicad upgrades guarantee the latest innovations and capabilities are ready to go when you are. So any new upgrade, the Forward customer will be the first one to get this, and all the beta versions will be provided to Forward users if they wish to try it out. So Graphisoft Forward benefits are many. I'm going to show you an overview of them. So this is a complete picture of the benefits of Forward. So all upgrades included: personal technical support, license pooling, emergency licenses, license key insurance, BIMMX private hosting and sharing, Graphisoft Learn discounts, and Epic Games Twin Motion for free. So these are not the only ones. There are much more privileges and benefits coming up. So a quick table comparison on what is available for a Forward customer, a customer who is on Forward, who has signed up for our Graphisoft Forward. So you can see that there are many benefits which I have given an overview. So eligible for free upgrades and discount and preferential pricing, discount for Graphisoft Learn programs, and free cloud storage space up to 10 GB, and personalized technical support, license pooling, and emergency licenses, and Twin Motion, and in soon to come Axon Redshift, which Shandro also mentioned. It's coming up as an update in Archicad 25. Library Path Maker as an extension for Archicad, and it's also coming to all the markets. And we also will be having license parking, which we will discuss on a later stage. Yeah, thank you very much. Cảm ơn Robert. Yes. Thank you Robert. Thank you. Ở đây thì các anh chị có câu hỏi thắc mắc nào không ạ? Vậy thì bây giờ mình sẽ tiến hành qua cái phần Q&A nha. Thì ban tổ chức có nhận được câu hỏi của các anh chị có hỏi về Sandor, về cái 3D Style ở Archicad 25. Bây giờ mình sẽ đặt câu hỏi với anh Sandor luôn. Hi Sandor. Hello. We have one question about style in Archicad 25. He said that he cannot see no more OpenGL
and just see the hardware acceleration in setting. Do we have any difference here? Yes, we do. So in Archicad 25, we removed OpenGL because on Mac OS the OpenGL is discontinued. So Apple is not supporting any more OpenGL technology. So so we have to use the native metal in Mac, and basically that's the reason why we consistently have the hardware acceleration for both Windows and Mac. Okay, so so it's just going to use the native resources because the OpenGL is going to be discontinued, or actually on Mac it's already been discontinued. I see. Dạ anh ơi, anh Sanda anh trả lời á, là do cái OpenGL nó không có còn tiếp tục, nó không có đang được sử dụng ở trên máy Mac OS nữa, cho nên là bởi vì vậy cho nên Graphisoft chuyển qua cho nó thành cái nguồn mở là cái hardware accelerator đó. Dạ câu trả lời này có phù hợp với có thể giải đáp được ý kiến của anh chưa ha? Card đồ họa đúng không? Ok. Dạ rồi để em hỏi là ảnh thêm. Sandra, he also said that does it have any affection to the 3D or the 3D card just because he said that the picture in the image is so smooth? Okay, so we should probably look into the specific case by getting the configurations. I mean the system components. If you can get a system information file, the NFO, then we can look into, because also from 23 to 24 there has been a change in the system requirements regarding the GPU. So in 23 we had OpenGL3 as a requirement. In Archicad 24 we had OpenGL4, so it might just happen that the video card is not sufficient in case of Archicad 24. Okay, but I think we should collect all the information about the system and look into the case specifically instead of me giving a generic answer. Okay, I got it. Dạ anh ơi, thì anh Sandan cũng có giải thích đó là tùy theo cái setting thì có mỗi cái thằng, ví dụ như system của thằng 23 thì nó sẽ có những cái yêu cầu khác, 24 nó sẽ có những cái yêu cầu gì đó, cho nên là trong cái trường hợp này anh có thể gửi về cái thông tin máy của mình để bên em có thể kiểm tra kỹ hơn, chứ cũng ví dụ mà hỏi vậy thì cũng nhiều khi cũng không có biết được nắm rõ hết nội dung, mà nên cũng không có thể nào trả lời một cách tổng quát và hết được cho anh được á. Anh cứ việc gửi về cái thông tin máy của anh để cho bên mình kiểm tra lại nha. Vậy được không anh? Dạ. Vậy thì em nhờ anh có thể gửi về cái thông tin máy của mình, rồi bên em sẽ coi hỗ trợ để xem coi nó có chỗ nào mà nó không có được. Dạ rồi. Còn câu hỏi nào về phần kỹ thuật nào nữa không ạ? Thank you Sandra. He can understand that. Ở đây có anh Lâm Hà Mạnh có nói là mình cũng có thể vào VGA setting từ context menu nè. Dạ rồi. Thì mình còn câu hỏi nào khác về BIM Cloud không ạ? Vậy thì bây giờ sẽ tiếp tục chương trình là một cái game nho nhỏ dành cho các anh chị tham gia cái sự kiện này. Thì trong cái game này sẽ có phần quà là một cái
như hồi nãy anh Sanda anh cũng có giới thiệu về Graphisoft lên, thì cái phần này, cái phần quà của 5 người chơi sớm nhất sẽ nhận được một phần quà là một khóa học miễn phí ở trên Graphisoft lên. Thì ai nhanh tay trả lời thì sẽ được cái phần quà này nha. Rồi thì sau khi đó thì tiếp tục chương trình phần sau cũng vẫn sẽ có cái phần QA section này. Thì trong quá trình tham gia sự kiện, mấy anh chị có con sẽ tiếp tục giải đáp cho mấy anh chị. Đây ban tổ chức cũng nhận được một câu hỏi anh Tuấn Anh, thì máy cài Archicad 25 một 3D engine chỉ có một chế độ hiển thị là vectorial engine thì sao ạ? Vậy thì em sẽ hỏi luôn cho anh Sanda luôn nha. Hi Sanda. Yeah. I have another question for you. Another computer that used Archicad 25 just had 3D engine with one setting that vectorial engine. Yeah. Yes. So if you only have sorry, okay, go ahead, sorry. Yes, I told that. He said that he just had one option, that vectorial engine only. Yeah, that's definitely not right. So you should be having both of the options. So again, I would suggest that we get this system information file and see what's going on there, because it might be that the video card is outdated or the driver is outdated. But definitely the normal should be having the vectorial and should be hardware acceleration from Archicad 25. Okay, I got it. Thank you. Dạ anh ơi, anh chị ơi, thì anh Sanda anh có giải thích cho mình á là cái việc mà chỉ có một chế độ hiển thị là nó sai rồi đó. Tại vì nó phải có cái vectorial với lại cái thêm một cái nữa, thì cái này có thể mình sẽ phải kiểm tra lại cái driver hoặc không là kiểm tra lại cái system của mình. Thì không biết là mấy anh chị có thể gửi lại cái chụp màn hình gửi lại cho RinDS để bên mình hỗ trợ nha. Dạ, rồi. Thì em có nhận được một câu hỏi từ chị Thúy An Trần Ngọc. Thì chị có hỏi là Archicad có các video hướng dẫn dụng phần mềm cơ bản nâng cao không? Thì hiện tại á, mấy anh chị như hồi nãy anh Sanda có chia sẻ trong Archicad lên portray á, thì nó sẽ có một cái khóa học free cho tất cả mọi người mới làm quen Archicad, là nó sẽ bắt đầu từ một công trình của khách hàng luôn, từ lúc bắt đầu một dự án cho đến khi mà hoàn thành công trình. Thì mình có thể vào đăng ký cái đó rồi mình sẽ tự học theo nó, thì mình sẽ có thêm nhiều kinh nghiệm nữa. Còn hoặc không thì bên cạnh đó RinDS cũng có các khóa học thì sẽ giới thiệu đến với các anh chị vào phần sau của chương trình nha. Rồi thì có một câu hỏi của anh Trần Minh là khi mua bản quyền 24 và nhận được bản 25 do hợp đồng mua, câu hỏi là nếu các bản cập nhật sau thì có được quyền không? Thì câu hỏi này em xin nhường lời lại cho chị Uyên, quản lý của công ty sẽ giải đáp về vấn đề này nha. Dạ, em mời chị Uyên. Vâng Huyền. Dạ. Em chào Minh. Hôm trước với mình mua phần mềm Archicad theo hợp đồng là 24, khi nhận được 25 là do mình khi mua là mua kèm với dịch vụ SA. Đặc biệt là khi qua cái ngày tiếp cận rồi này phiên bản Archicad 25 nó lại ra mắt, nên mình được nâng cấp lên 25 miễn phí luôn. Năm sau mà mình nâng cấp lên phiên bản mới thì mình sẽ mua cái dịch vụ SA này. Như lúc nãy Robert có nói thì cái Archicad mới, cái dịch vụ SA nó được nâng lên dịch vụ là forward, Archicad forward, để có những chính sách hơn, hỗ trợ nhiều hơn từ Graphisoft, vì là mình có thể truy cập vào những cái lên portal miễn phí, hỗ trợ của
Graphisoft, rồi nói chung là có rất là nhiều cái hỗ trợ từ Graphisoft nữa, nên năm sau mình là hỗ trợ tiếp về cái phần SLA nhé. Dạ, cảm ơn câu trả lời của chị Uyên. Dạ thì không anh chị câu hỏi nào không ạ? Dạ, rồi. Thì bây giờ em có nhận được một câu trả lời, một câu hỏi từ anh Lê Văn Nam. Thì cho hỏi là bên mình có đối tác Nhật sang công tác Mulation ở Việt Nam dùng cài bản Archicad của Nhật Bản có dùng được không? Dạ thì cái này á, thiệt ra là mỗi nước Archicad nó có một cái phiên bản international là tất cả ai cũng dùng được, và có những cái phiên bản dành riêng cho từng trường các nước, ví dụ như Nhật không là nói chung là có một vài nước sẽ có những cái tiêu chuẩn riêng. Cái đó thì cái đó này mình sẽ liên hệ trực tiếp với lại bên sale hoặc chị Uyên sẽ giải đáp cho mình, nhưng mà sẽ có cái phiên bản dùng cho từng cái thị trường riêng như vậy. Rồi, em có nhận được một câu hỏi của anh hoặc chị có nói về Graphisoft có kế hoạch gì để phổ biến app Archicad tại Việt Nam khi thị trường Việt Nam đang chủ yếu sử dụng Revit. Dạ câu này em cũng nhận được khá là nhiều câu hỏi về vấn đề này. Thì thiệt ra là biết được cái sự cạnh tranh như vậy thì ra Archicad, bản thân RINDS cũng biết được cái điều đó, cho nên là hiện tại RINDS đang đẩy mạnh cái vấn đề giáo dục về Archicad cho các trường đại học cũng như các bạn sinh viên. Tại vì thí dụ nếu như mà bây giờ mà mình phát triển giáo dục thì giống như mình đang mầm một cái cây vậy đó, thì sau này khi mà cái cây nó phát triển nhiều thì các bạn sẽ biết nhiều về Archicad hơn, thì sẽ lại là một cái nền tảng tương lai cho các công ty kiểu như vậy. Thì đó là hướng đi của RINDS và cũng như của Graphisoft. Hàng năm Graphisoft Archicad cũng tổ chức cuộc thi BIM hàng năm đó, thì cũng là một cách để giới thiệu cho các bạn sinh viên cũng như là các công ty biết nhiều hơn về Archicad. Dạ rồi, vậy thì bây giờ mình bắt đầu vô chơi game được chưa mấy anh chị? Vậy rồi, mình bắt game được rồi đó Đạt ơi. 5 anh chị nào mà trả lời câu hỏi sớm nhất, nhanh nhất sẽ giành được chiến thắng nha. Mấy anh chị tích chọn vào trong cái bảng này đi, rồi sau đó mấy anh chị gửi sub tên, thì bên ban tổ chức sẽ liệt kê ra được 5 người trả lời sớm nhất, nhanh nhất và đúng nhất nữa. Bên ban tổ chức nhận được khá là nhiều câu trả lời của các anh chị rồi, thì không biết là anh chị nào sẽ trả lời đúng nhất và sớm nhất đây. Hơi hồi hộp. Dạ rồi, thì mấy bạn bên team IT đang chuẩn bị file, thì không biết là
đến cuối giờ sẽ công bố cái trò chơi của chúng mình. Thì bây giờ các anh chị có thể nghỉ giải lao chừng 5 phút, thì trong khi đó thì bên em sẽ giới thiệu một cái clip nhỏ về Archicad 25 cho anh chị. Thì mấy anh chị có thể nghỉ ngơi 5 phút rồi sẽ quay lại tiếp tục nha.
trình xin được phép tiếp tục chương trình ạ. Thì sau khi mấy anh chị đã nghe phần này, BIMDS xin được tiếp tục trình bày về BIM Cloud. Thì như hồi nãy anh Sander anh cũng có đề cập tới, thì có những qua khoảng cuối năm 2021 này sẽ có những cái cải tiến mới về BIM Cloud. Thì cụ thể BIM Cloud nó là như thế nào và cái cách sử dụng ra sao và có những cái hữu ích nào trong quá trình sử dụng, thì team BIMDS sẽ xin trình bày về cái vấn đề này. Xin mời bạn Khánh trình bày cho các anh chị về BIM Cloud. Cảm ơn chị Huyền ạ. Xin chào quý anh chị đã với bên ngày hôm nay. Thì em là Khánh bên technical support của công ty BIMMX. Thì nãy giờ mọi người cũng nghe khá nhiều về BIM Cloud cũng như về anh Sander cập nhật các tính năng mới. Tuy nhiên thì hôm nay em thấy có khá là nhiều người mới, những người chưa bao giờ sử dụng BIM Cloud hoặc chưa bao giờ sử dụng Archicad là gì, có thể là đang chưa có hình dung rõ được trong BIM Cloud có những sản phẩm gì và những cái công cụ cụ thể nó sẽ ra sao. Thì em xin dành ra một ít phút để mình tìm hiểu cụ thể hơn BIM Cloud hiện tại do ra sắp cấp nó gồm có những gì. Xin phép chia sẻ một không biết là mọi người đã nhìn thấy cái màn hình chia sẻ của em lên chưa? Yes, thank you, Anderson. Thì để bắt đầu thì như chúng ta đã biết thì khi mà nhắc tới BIM Cloud thì em chắc hẳn mọi người ở đây, đa số mọi người, tất cả người đã sử dụng Archicad đều biết tới BIM Cloud Server là một cái teamwork từ những phiên bản trước rất là nhiều rồi. Tuy nhiên từ phiên bản Archicad thứ 21/22 thì nó đã được đổi tên thành BIM Cloud Basic. Thì hiện tại sản phẩm của Graphisoft gồm có hai sản phẩm là BIM Cloud Basic và BIM Cloud. Thì về BIM Cloud Basic, đây là một cái sản phẩm hoàn toàn miễn phí và nó được đính kèm trực tiếp theo Archicad, và cái này được sử dụng thông thường dành cho các công ty nhỏ có công việc làm việc trong một văn phòng với nhau, các đội ngũ làm việc teamwork với nhau. Và còn bên phải chúng ta là sản phẩm BIM Cloud, là sản phẩm có phí, thì người dùng sẽ mua nó hàng năm theo từng người sử dụng. Thì nó có thể được tính theo những license cho Archicad, license cho BIMMX và license cho những người sử dụng trên Manager Interface, là một cái quản lý trên website. Và bên thông thường BIM Cloud sẽ sử dụng cho các công ty vừa nhỏ, thậm chí là các doanh nghiệp. Thì có một cái lưu ý ở đây mà mình cần nhớ là BIM Cloud Basic và BIM Cloud sẽ được cài đặt trực tiếp bởi chúng ta là những người sử dụng, là những người khách hàng, là sẽ phải cài đặt và quản lý nó. Tiếp theo một cái mà ra mắt vào năm ngoái như anh Sander có nói là BIM Cloud Service ra mắt vào năm ngoái 2020 được ra mắt. Thì đối với BIM Cloud Service, đây là một cái sản phẩm, một cái dịch vụ mà Graphisoft cung cấp. Còn nãy BIM Cloud Basic và BIM Cloud là một cái sản phẩm mà để chúng ta làm teamwork với nhau. Còn lại bên đây là một cái dịch vụ mà Graphisoft đã cung cấp cho chúng ta để mà làm. Thì BIM Cloud Service nghĩa là chúng ta có thể thuê theo từng gia hạn, theo từng tháng, từng năm đối với từng sản phẩm người dùng. Ở đây đặc biệt là hầu như khi một nick ban đầu được phát triển ra BIM Cloud Service thì nó được dùng cho đến các công ty nhỏ. Rồi thì tương tự ở BIM Cloud Basic và BIM Cloud Service là các tính năng nó tương tự nhau, là có làm kiến trúc cộng tác với nhau, đưa các công trình, các dự án ra ngoài, là những cái team mình hay làm việc từ xa, cộng tác giữa các văn phòng với nhau, thậm chí giữa các quốc gia với nhau, và nó không hạn chế cái số lượng người dùng là người quản lý. Thì đối với BIM Cloud như mọi người biết là phù hợp cho trong cái giai đoạn hiện tại, một cái rất là đau buồn cho đất nước Việt Nam chúng ta hiện tại, đó là dịch Covid, nó gây ảnh hưởng tới cái công việc chúng ta. Đa số tất cả mọi người đều làm work from home, làm việc tại nhà. Thì cái sản phẩm BIM Cloud này nó ra đời giúp chúng ta làm cái việc này rất là hiệu quả. Thì tiếp theo là thông thường khi mà đề cập tới khách hàng là sẽ suy nghĩ là cần bao nhiêu cái license để mà mua cho nhân viên của mình. Thì họ thường thắc mắc là không biết mua một license hay là nhiều license mới được sử dụng. Thì ở đây em sẽ giải đáp cho mọi người hiểu được là mình sẽ cần bao nhiêu license. Là mọi người cần nhớ là BIM Cloud sẽ được gắn với cái người dùng đang hoạt động, nghĩa là một người đang làm việc teamwork Archicad
trong đó team 3 người sẽ cần mua 3 license. Và tương tự vậy, nếu mà cần thêm một license để cho người dùng BIMMX kết nối vào cái teamwork này thì phải mua 4 license. Và nó không phải là một cái thiết bị, nó được gắn trong một cái license, được gắn trong cái khóa mạng, và chỉ cần một người quản lý duy nhất. Và điều cuối cùng là một người sử dụng sẽ không nhận nhiều hơn một license. Đó là những điều chúng ta cần lưu ý để mà trang bị cho công ty chúng ta là cần bao nhiêu license để sử dụng. Thì ở đây em có một cái danh sách về tính năng khác biệt giữa BIMcloud Basic, BIMcloud và BIMcloud Advanced. Thì trước khi mà đi sâu vào những tính năng này thì bây giờ em sẽ để nó dành ra phần cuối cùng để em nói tại sao có sự khác biệt giữa 3 hàng này, một hàng là miễn phí và 2 hàng lại là có phí. Thì em sẽ đi vào cái technical, là cái kỹ thuật để mình biết là khác nhau giữa 3 hàng nó như thế nào. Thì đầu tiên là về BIMcloud Basic. Thì chúng ta thấy là cái server computer và version support nó chỉ là một thôi. Ở đây ý nghĩa là mình đang sử dụng bản Archicad 25 thì mình sẽ cài BIMcloud Basic 25, mình xài Archicad 24 mình sẽ cài BIMcloud Basic 24, xài Archicad 23 xài BIMcloud Basic 23, tương tự như vậy. Thì ở đây nó hỗ trợ cho mình cái người user trong một cái BIMcloud Basic là khoảng 20 người. Tương tự vậy, cái project cũng phải 20 project được lưu trên BIMcloud Basic. Và một cái lưu ý quan trọng ở đây nữa là cái network, thì cái hệ thống mạng của mình thì sẽ sử dụng trong môi trường mạng LAN. Trong trường hợp mà work from home như hiện tại, chúng ta đã biết work from home lại BIMcloud Basic nó cho phép mình sử dụng những cái VPN để mình làm việc từ xa với nhau, để mình truy cập vào làm teamwork với nhau thông qua VPN. Thì ngược lại, đối với BIMcloud Basic là miễn phí, là như nãy mình biết, thì BIMcloud Basic và BIMcloud Advanced là có phí. Nó sẽ lợi hơn một chỗ là ở đây chỉ cần mình cài một cái BIMcloud thôi, mình sẽ sử dụng cho rất là nhiều version, từ version 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tất cả mình chỉ cần cài một cái suột cài BIMcloud là sẽ xài được cả cái version Archicad. Và ở đây nó sẽ không có giới hạn người dùng cũng như không giới hạn project. Và ở đây mọi người thấy là ở BIMcloud nó tương tự như vậy. Tuy nhiên có chữ control by Graphisoft, nghĩa là cái đây là một cái dịch vụ do Graphisoft cung cấp. Tất cả mọi thứ sẽ được Graphisoft quản lý giúp mình. Người dùng chỉ việc mua và sử dụng, hầu như không cần phải setting và cài đặt bất kỳ thêm một cái thứ gì nữa. Thì như nãy em đã nói thì Graphisoft đã phát triển ra được một cái dịch vụ để cung cấp cho người dùng là BIMcloud Advanced. Thì với tư cách là một cái nhà phát triển BIM lâu năm, họ đã có một cái đội ngũ kinh nghiệm dày dặn kinh nghiệm về làm teamwork. Thì họ đã suy nghĩ rất là nhiều về việc này. Thì khi mà phát triển cái này, họ hướng tới những công ty nhỏ khi mà họ chưa có cái đội ngũ IT, họ không cần đầu tư một cái hệ thống IT 2-3 người, thậm chí là không cần một cái người IT nào để quản lý cái việc BIMcloud việc này. Tất cả mọi thứ nó sẽ được triển khai rất là dễ dàng và nhanh chóng, và điều này sẽ được bảo mật hoàn toàn. Và cái tính năng của nó sẽ được mở rộng liên tục. Ví dụ như mình thuê 3 license, bên khi mà mình tăng lên 5 license hay 10 license, 15 license sẽ được cập nhật liên tục và mở rộng cái ổ cứng lưu trữ cho mình trên cái server của họ liên tục. Đó là cái ưu thế hiện tại. Như anh Sandor này có nói là nó đã phát triển trong một năm đại dịch Covid này, đã tăng trưởng gấp 10 lần so với mọi khi. Thì trước khi về cái future thì em muốn nói nhanh về cái overview là teamwork hiện tại trong Archicad nó hoạt động như thế nào, và giữa BIMcloud Basic và BIMcloud bình thường nó hoạt động như thế nào. Thì đầu tiên về khái niệm làm teamwork thì chúng ta có thể nhìn thấy ở đây chúng ta là một máy tính A. Khi mà để làm teamwork nhau thì nó sẽ cần phải cài đặt một cái gọi là BIMcloud Basic, và chúng ta sẽ gửi một cái file local này lên trên cái server gọi là BIMcloud Basic này. Thì cái máy tính B, người dùng trong văn phòng chung với mình, chỉ việc truy cập vào dự án ở BIMcloud Basic này trong Archicad và tải cái local copy về. Từ lúc đó 2 người, 3 người, 4 người, 5 người có thể trao đổi, liên lạc với nhau trong cùng một dự án, có thể tương tác, chat trực tiếp với nhau, thậm chí có thể gửi những cái hình ảnh ngay cái chỗ nào cần sửa lỗi, chỉ cần chụp lại và gửi cho người bên máy A, cũng như máy A click vào sẽ tới ngay cái vị trí mà mình cần chỉnh sửa. Thì đó là về teamwork trong BIMcloud Basic. Thì bây giờ chúng ta hãy nhìn một bức tranh lớn hơn, tại sao BIMcloud lại là có phí, BIMcloud Basic là miễn phí. Thì bây giờ nó không chỉ là làm teamwork với nhau nữa, mà nó đã mở rộng hơn. Nó cho phép người dùng có thể chia sẻ bất kỳ một cái tệp nào mong muốn.
ví dụ như AFC, PDF, BIMX, Revit, Energy, thậm chí là một file ảnh mình có thể tải lên trên server BIM Cloud này, và thậm chí nó không chỉ giới hạn trong một văn phòng nữa mà nó có thể mở rộng ra cho một cái văn phòng thứ hai tương tự vậy, có thể truy cập vào cùng một BIM Cloud để tải dự án lên và làm chung với nhau, và chỉ tham chiếu những cái document khác của bên team B. Thì ở đây nó có một cái thuật ngữ chung mà hiện tại chúng ta rất là quan tâm rất là nhiều khi mà làm BIM, đó là môi trường dữ liệu chung. Thì cái viết tắt của nó là CDA. Thì BIM Cloud hiện tại nó gọi là môi trường dữ liệu chung, đã được công nhận trên toàn thế giới. Thì còn đây là nói về cái chi tiết của những cái suột cài đặt. BIM Cloud Manager nó sẽ là quản lý về cái gì, BIM Cloud Server sẽ quản lý về cái gì, BIM Cloud Datascape sẽ quản lý về cái gì, để cho mình hình dung được rõ hơn về ba thằng này khi mà mình cài suột nó. Thì tất cả những này nó đều có trên web Graphisoft, mà mình có thể cài một cái bộ suột cài BIM Cloud về và cài đặt thôi ạ. Thì em sẽ không có nói chi tiết về mấy này khi mà sau này mình tìm hiểu kỹ hơn. Thì bây giờ sẽ đi vào cái phần chính của mình. Tại sao có sự khác biệt giữa BIM Cloud Basic, BIM Cloud và BIM Cloud Archicad? Thì mọi người hãy nhìn cái bảng tính năng hiện có của Graphisoft cung cấp. Thì ở 4 cái dòng đầu tiên thì để là làm teamwork thì nó tương tự nhau, giống nhau, không có gì để nói nữa. Thì em sẽ nói về những cái tính năng mà ở bên BIM Cloud Basic hiện tại có ở bản miễn phí mà rất là nhiều người dùng đang sử dụng không có. Thì đầu tiên đó là về BIMX Pro và cái sự cộng tác của nó. Thì như để anh Sandor cũng có giới thiệu nhanh, thì em sẽ đi hơi nhanh chỗ này về cái quy trình cho mọi người dễ hiểu. Ở đây đầu tiên là chúng ta sẽ có một cái đội ngũ làm việc Archicad, chúng ta sẽ làm theo một dự án và chúng ta có thể share cái dự án này, public nó ra thành một cái file BIMX trên cái BIM Cloud của mình. Và khi ở cái model này đã được public lên thì cái người sử dụng BIMX trên điện thoại hoặc là trên máy tính bảng, hoặc là như anh Sandor có nói là hiện tại sắp tới nó sẽ ra trên website cho mình để sử dụng. Thì người dùng chỉ việc truy cập vào cái BIMX trên BIM Cloud này, đăng nhập cái user vào để mình trở thành một cái teamwork trực tiếp từ máy Arcade qua cho máy trên điện thoại của mình, để mà cái người sử dụng BIMX trên điện thoại máy tính bảng thể highlight hoặc là chụp hình ngay vị trí đó, gửi feedback về ngay lập tức cho cái đội ngũ thiết kế tại văn phòng. Mình thấy có thể gửi tin nhắn trực tiếp về cho đội ngũ làm ở văn phòng. Rồi thì cái tính năng tiếp theo là một cái hệ thống nâng cao mà ở BIM Cloud và BIM Cloud Service mới có. Ở đây chúng ta có thể thấy nếu mà mình là một công ty lớn, một doanh nghiệp lớn, chúng ta có thể có tới rất là nhiều cái đội ngũ thiết kế, team A, team B, team C, team D, do từng người quản lý khác nhau chịu trách nhiệm. Thì ở đây làm thế nào mà có thể team A chỉ quản lý dự án A, team B chỉ quản lý dự án B, thậm chí là mình sẽ cho một khách hàng của mình, một viewer của mình tham gia vào trong BIM Cloud của mình, nhưng mà họ chỉ có thể xem được một cái thư mục đó, một cái file đó mà mình đã chỉ định. Thì hiện tại đối với BIM Cloud và BIM Cloud Service nó đã cung cấp cho chúng ta cái quyền chi tiết này để chúng ta có thể tăng tính bảo mật của dự án mình hơn, là những người nào chỉ được coi dự án nào và những người nào có thể kiểm soát tất cả dự án, thì nó sẽ giúp mình tăng độ tính bảo mật. Và tiếp theo là nó một cái gì đó liên quan tới quản lý người dùng. Thì như các anh chị đã biết, đa số những cái tập đoàn công ty lớn đều có một cái danh sách người dùng trong công ty, những cái danh sách thành nhân viên của mình. Thì đa số em nhớ là những cái này không có thể những công ty sử dụng theo phần mềm của Microsoft để quản lý nhân viên. Thì Graphisoft phát triển BIM Cloud cho phép mình tích hợp tất cả cái người dùng này vào. Những công ty có thể lên tới cả 100 nhân viên, cả 200, 300 nhân viên. Thì làm thế nào mà để quản lý được tất cả trên BIM Cloud, không thể nào tạo từng user một được. Thì Graphisoft cho phép mình tích hợp cái danh sách này vào trong BIM Cloud để quản lý trực tiếp, rất là tiện dụng. Và cái quan trọng nhất là cái BIM Cloud Datascape này. Thì đây là một cái bộ nhớ đệm mà nó chỉ có sự sử dụng trong BIM Cloud và BIM Cloud Archicad. Thì như mọi người đã biết, để làm teamwork thì bên phải chúng ta mọi người thấy đây là một cái văn phòng được cài BIM Cloud Manager và BIM Cloud Server. Thì có 3 máy đang làm teamwork với nhau. Thì trong một cái môi trường mạng LAN như thế này, mọi thứ mạng rất là ổn định, không có gì xảy ra hết. Tuy nhiên
khi mà làm teamwork từ xa đối với BIM Cloud thì chắc chắn nó sẽ bị ngăn cản bởi một cái gọi là môi trường internet. Thì đôi lúc như ta biết hiện tại vừa qua ở mạng Việt Nam bị ảnh hưởng bởi tiếng thông quan internet quốc tế, và cái việc truy cập internet ra ngoài á, nó gặp khó khăn rất là nhiều, gây chập chờn. Thì khi mà gửi nhận dữ liệu chắc chắn nó sẽ bị xảy ra lỗi và bị ảnh hưởng rất là nặng nề. Thì đối với những cái trường hợp này, Graphisoft đã phát triển ra một cái gọi là BIM Cloud data cách, gọi là một cái bộ nhớ đệm giúp cho chúng ta có thể tăng cái tốc độ khi mà gửi nhận dữ liệu đi. Thì em sẽ mô tả cái cách mà nó hoạt động như thế nào. Thì đầu tiên ở bên cái văn phòng của mình sẽ gửi dữ liệu đồng lúc 2 dữ liệu cho một bên là máy A và một cái bên gọi là BIM Cloud data cách, máy được cài trong văn phòng B. Thì cái việc dữ liệu này tuy có thể ảnh hưởng khi gửi vào máy A, nhưng mà chắc chắn cái dữ liệu khi mà gửi qua một nhớ đệm thì nó chắc chắn sẽ truyền đi một cách rất là chân chu và được hỗ trợ bởi Graphisoft. Thì hàng ngày người dùng B, người dùng C có thể lấy cái dữ liệu từ ổ nhớ đệm về để sử dụng, và khi mà gửi dữ liệu ngược lại nó chỉ được gửi về cái BIM Cloud data cách này, và sau một ngày cái dữ liệu này sẽ được tự động truyền đi về tại máy chủ và không hề bị gián đoạn bởi môi trường internet này quá nhiều nữa. Cuối cùng là một cái cập nhật vào năm 2020, một cái mà nãy em đã giới thiệu rất là ưu việt hồi nãy, đó là một cái môi trường dữ liệu chung. Nó không chỉ làm teamwork được với nhau nữa, mà nó cho phép mình share rất là nhiều thông tin, những cái file, những cái bất kỳ thứ gì về định dạng mình có tải lên trực tiếp trên BIM Cloud này để mình trao đổi giữa các team với nhau, giữa các văn phòng với nhau, thậm chí giữa các đội không cùng địa lý với nhau. Tới đây thì tổng quan về BIM Cloud em đã giới thiệu xong. Thì không biết mọi người có một cái thắc mắc gì về BIM Cloud lúc này để em có thể giải đáp thắc mắc với cho mọi người. Có mình nhận được 2 câu hỏi về BIM Cloud đó. Khánh có thể hỗ trợ giải đáp luôn trên đây luôn nha Khánh. Để em coi, tại em chưa thấy câu hỏi, em đang chỉnh chiếu. Chị đọc cho em luôn nha. Rồi có câu hỏi từ Thanh Hà Trinh, thì BIM Cloud có giúp hỗ trợ làm việc chung trên một mô hình mà các người làm ở xa nhau không? Và câu hỏi thứ hai là việc quản lý các thay đổi cập nhật giữa các user có thay đổi như thế nào? Tốc độ internet hưởng nhiều đến việc phối hợp này không? Thì nhờ Khánh trả lời luôn cảm nha. ơn chị Huyền. Thì như nãy em có giới thiệu về chỗ BIM Cloud, thì BIM Cloud giúp cho mình hỗ trợ làm việc chung trên một mô hình. Nó rõ ràng là kể cả BIM Cloud Basic là một cái phiên bản miễn phí, thì mình đã có thể làm việc teamwork với nhau chung một mô hình. Thì để mà làm việc từ xa với nhau thì BIM Cloud Basic chắc chắn là mình phải cài một cái VPN miễn phí, mà thì mình phải cài thêm một cái công cụ hỗ trợ gọi là VPN để mình có thể làm việc teamwork được với nhau. Thì tuy nhiên đối với có phí BIM Cloud và BIM Cloud Civic là mình có thể tự động chủ động setting cái điều này, giúp cho mình có thể cài đặt làm teamwork được từ xa với nhau hoàn toàn. Và rất là nhiều khách hàng của bên Greenet đã sử dụng việc BIM Cloud này, và hầu như mọi việc diễn ra trong đại dịch vừa rồi rất là trơn tru, không có gây ra ảnh hưởng gì quá nhiều. Rồi câu hỏi thứ hai, việc quản lý các thay đổi cập nhật giữa các user có thay đổi như thế nào? Tốc độ internet ảnh hưởng đến việc phối hợp này không? Thì chắc chắn cái điều này là có. Thì khi mà các user thậm chí là các project trong một dự án của mình quá nhiều thì nó sẽ ảnh hưởng tới tốc độ internet. Thì tuy nhiên thậm chí là những cái ảnh hưởng từ vật lý ở ngoài như xã hội chúng ta đây là bị đứt cáp quang, nó có thể ảnh hưởng trực tiếp tới việc làm việc teamwork này. Thì như nãy sản phẩm em có nói là BIM Cloud Delta Cake, đây là một cái bộ nhớ đệm, nó giúp cho mình có thể tối ưu hóa về việc truyền tải tốc độ này giữa các những lúc mà bị ảnh hưởng bởi cái tốc độ internet này. Và thậm chí là nếu mà sử dụng BIM Cloud Civic thì mình cũng có thể cài một cái BIM Cloud Delta Cake này để hỗ trợ cho điều đó. Em xin giải đáp như vậy ạ. Còn câu hỏi nào nữa không ạ? Nếu mà thiệt ra thì sau cái phần này sẽ có thêm một phần QA section nữa,
Cho nên nếu như mà trong quá trình từ đây tới kết thúc chương trình các anh chị có cái nào thắc mắc, các anh chị cứ việc để lại thì bên mình sẽ trả lời luôn ạ. Rồi, cảm ơn Khánh đã chia sẻ về BIM Cloud nha Khánh. Rồi, cảm ơn chị Huyền ạ. Thì mình sẽ tiếp tục chương trình đến với phần của Archicad Library. Thì người dùng Archicad cũng có nhiều thắc mắc nhiều về cái vấn đề mà có nhiều thắc mắc nhiều về library, thư viện trong Archicad. Thì mình biết các anh chị đã xài rồi, có nhiều kinh nghiệm cũng biết đó là thí dụ nếu như mà mình có thể dùng chính cái object ở trong Archicad cũng được nè, hoặc không là nếu như mà mình có thể thiếu thì mình cũng có thể lên mạng những cái mã nguồn BIM mở để download về, và hoặc không mình cũng có thể lôi từ Google Warehouse cũng được, hoặc từ phiên bản 23, 24 là mình đã có thể liên kết trực tiếp những cái object từ Revit. Nhưng bây giờ để mà trong cái phần Archicad Library này thì anh Lâm Hà Mạnh đến từ công ty Smart BIM sẽ giới thiệu kỹ hơn, đi sâu về cái việc mà làm Archicad Library cho chính bản thân phần mềm Archicad luôn. Thì xin mời anh Mạnh sẽ chia sẻ phần này đến với các anh chị ạ. Dạ các anh chị thông cảm. Dạ mời anh Mạnh anh. Dạ anh Mạnh ơi, hiện tại âm thanh tụi em chưa nghe được rồi. Anh hãy vô setting cái chỗ dấu trỏ xuống á, anh setting lại. Anh chỗ mute ở chỗ cái chữ sổ xuống bên chỗ micro của mình á, nó sẽ có chỗ setting cho mình nghe đó. Dạ đúng rồi, nghe đó à. Và mình sẽ chọn micro, đúng rồi nè. Dạ em nghe tín hiệu rồi đó anh. Dạ em nghe tín hiệu rồi. Dạ bên em có nghe các bạn nghe được chưa? Nghe được chưa? Dạ rồi ạ.
Ok. Library path trong Archicad của library path thì mình các bạn cũng đã xem rồi đấy. Thì nó là một tập tin bất kỳ trong thư viện. Nó có thể là một cái định dạng GSM. Chúng ta có thể viết bằng GTL, sử dụng mã nhị phân 2D hoặc 3D. Có thể là một cái định dạng file ảnh, nền để render, hoặc là một cái tệp văn bản để thống kê, TXT, click hoặc là list. Các cái dạng tệp kết như là DXF, SKP hoặc DVKG. Các cái tệp thuộc định dạng bất kỳ được mở bởi Archicad như là PLN, PLA, PPN, hoặc là một cái mở bởi cái đích bổ sung trong library path qua library manager. Các cái kiểu tải thư viện trong library path bao gồm có Adlink library dùng cho các định dạng container như là LCF, PLA, PPA, ECA, Livepack và các folder giải nén chứa các phần thư viện. Các cái tab dùng để truy cập vào cái nội dung của thư viện bất kỳ đã tải. Ở đây thì chúng ta có thể chuyển sang dạng embed library. Chúng ta truy cập vào các cái nội dung ở bên trong embed library này. Thì chúng ta sẽ có thể tải một cái file bất kỳ có định dạng độc lập như là GSM. Bạn có thể tải vào đây. Bạn có thể tải vào cái thư viện được tích hợp trong dự án chúng ta, được gọi là embed library. Ngoài ra thì chúng ta có thể tải được các định dạng khác như là WinPage, các định dạng ảnh này, các cái định dạng mà chúng ta không thiết lập trong Archicad. Ngoài ra thì chúng ta có thể tải vào Archicad bằng các lệnh make, hotlink, extract và import BIMcloud. Với từng cái lệnh khác nhau chúng ta sẽ phục vụ cho các cái định dạng khác nhau. Ví dụ như là MET thì các cái đối tượng thuộc dạng CAD như là SketchUp, DVKG. Các điểm của lệnh này là toàn bộ các đối tượng bao gồm tất cả các thuộc tính sẽ được giữ nguyên trong Archicad tùy thuộc vào định dạng nó. Ví dụ như là các đối tượng AutoCAD sẽ giữ nguyên các thuộc tính lớp được chuyển nhập vào layer combination. Đối tượng SketchUp thì sẽ tự động chuyển đổi thành các đối tượng GSM. Và sau đó thì các bạn có thể hoàn toàn là muốn chỉnh sửa cái đối tượng đó, các cái đối tượng SketchUp đó thì chúng ta có thể là convert nó sang morph, hotlink. Thì chúng ta sẽ sử dụng các cái đối tượng, các cái tập tin, đó là các cái file được tạo bởi Archicad như là PLN, mode PLA, dạng attack extract thì chúng ta sẽ dùng để liên kết các file định dạng CAD như là DVKG hoặc DGN vào để Archicad. Với cái ưu điểm extract là các cái định dạng ví dụ như là thiết lập lớp thì nó vẫn giữ nguyên ở trong cái file nguồn, cái gốc của nó. Còn ở trong dự án chúng ta thì nó sẽ, như các bạn biết đấy là Archicad thì có một bộ lớp để chúng ta có thể đặt các đối tượng trong từng lớp khác nhau. Thì toàn bộ những cái lớp ở trong CAD này nó sẽ không bị chuyển sang cái dự án của chúng ta. Với BIMcloud chúng ta sẽ nhập vào các cái định dạng BIMcloud thường là dùng để đồ lại hiện trạng. Việc sử dụng library path thì tùy vào sự phân loại, chúng ta nó sẽ được gọi bằng các lệnh cơ bản trong Archicad để thể hiện bản vẽ hoặc mô hình. Ở đây đó là chúng ta có thể gọi nó bằng thường thì chúng ta sẽ gọi nó là bằng lệnh object. Chúng ta sẽ gọi nó bằng object. Ngoài ra thì chúng ta có thể truy cập vào các cái lệnh như là cầu thang, lan can, từ vua, tất cả những cái đối tượng mà chúng ta thể hiện ở trong bản vẽ 3D và không nhìn bản vẽ 2D và không nhìn 3D thì nó đều là các cái đối tượng library path, nó là các phần thư viện được viết bằng GSM.
với một cái cấu trúc của một bảng setting bình thường của Archicad, các bạn có thể thấy đó là nó sẽ bao gồm có 5 phần khác nhau, bao gồm có cái ô số 1 ở đây chấm hình như chúng ta nhìn thấy đây. Đó là một cái dạng cây thư mục, nó hiển thị toàn bộ các cái thư viện mà chúng ta đã tải vào, toàn bộ các thư viện được liên kết link library chúng ta đã tải vào theo dạng cây thư mục. Và phần 2 đó là các cái library path dưới dạng các đối tượng có minh họa và có tên được chọn ở trong cây thư mục mục thứ nhất. Với phần tiếp theo chúng ta sẽ thấy là đây là cái bảng preview and positioning, bao gồm một khung để có thể xem trước đối tượng trong bảng, đứng mặt cắt và đây đấy, các kích thước tổng thể của đối tượng như là width page, các cái vị trí đặt của đối tượng ở trên mặt bằng. Tiếp theo đó là cái mục các thiết lập chung cho đối tượng, một đối tượng, ví dụ ở đây đó là đối tượng cửa. Các bạn thấy là tùy vào cái đối tượng chúng ta, tùy vào library path của chúng ta thì các cái lập trình viên và các cái bạn tạo đối tượng bạn sẽ có những cái thiết lập khác nhau cho cái phần trình bày đối tượng đấy. Phần classification and property đó là các cái tham số tùy chỉnh quy định trong property, classification và IFC. Thì về cơ cấu chung thì chúng ta đã có, khi mà chúng ta mở một cái bảng bất kỳ bao giờ chúng ta có thể nhìn thấy các phần như thế này. Anh Mạnh ơi, em xin lỗi ngắt lời anh một xíu. Bây giờ mình sẽ nói về những cái đối tượng ở trong Archicad. Đây là một thành phần cơ bản để chúng ta có thể hiển thị tất cả trong dự án. Ở trong một dự án bất kỳ thì chúng ta sẽ nhìn thấy những đối tượng như là cửa, đi, cửa sổ. Đó là những library path, thậm chí kể cả những cái bức tường này, chúng ta cũng là các library path. Library path thì các bạn có thể thấy là đấy, với một cái cửa như thế này thì chúng ta sẽ nhìn thấy những cái điểm nóng đây được gọi là điểm nóng hotspot. Đây là những vấn đề rất là cơ bản trong Archicad. Thì khi mà mình là một người mà bước sang môi trường Archicad, bắt đầu từ Revit năm 2015. Alo. Thì cái ấn tượng đầu tiên của mình đấy là các cái đối tượng ở trong Archicad có thể được thay đổi kích thước, thay đổi toàn bộ các cái thông số chỉ bằng cách chuột và kéo truy cập vào các cái đối tượng ở trong bảng context menu. Đây gọi là context menu. Tùy thuộc vào cái vị trí của cái điểm hotspot này, chúng ta sẽ truy cập vào các cái lệnh khác nhau ở trong để thay đổi đối tượng. Đây là library path. Đây là những cái mà chúng ta thường gặp mà các bạn rất hay hỏi mình ở trên mạng xã hội Facebook hoặc là trong các cái khóa học. Thì cái điểm tiếp theo ở trong những cái điểm ấn tượng với mình đầu tiên
Tiếp theo đấy là những cái đối tượng khi mà chúng ta truy cập như thế này. Các bạn hoàn toàn có thể thấy một cái giao diện quản lý. Đối tượng nó rất là rõ ràng. Đây là cái điểm mạnh của Archicad. Đây là điểm mạnh của Archicad. Nó minh họa rất là trực quan. Chúng ta có thể truy cập vào cùng lúc nhiều đối tượng trong cùng một. Alo. Thì các bạn có thể thấy là cái này thì giúp cho chúng ta có thể là đặt nhanh một đối tượng mà chúng ta không cần hình dung quá nhiều về đối tượng. Và các cái đối tượng này như mặc định của Archicad, chúng ta có thể đặt trên một cái lớp bất kỳ. Đây là một điểm mạnh tiếp theo của Archicad. Tại sao đây là điểm mạnh? Vì có bạn thì các bạn lại thích là nó sẽ được tự động. Nhưng mà với những yêu cầu đa dạng của kiến trúc, với yêu cầu đa dạng của từng công ty, của từng đất nước, thì chúng ta đây sẽ là điểm mạnh. Chúng ta sẽ có thể đặt nó trên những cái lớp riêng biệt khác nhau, và chúng ta có thể bật tắt, đóng băng hoặc là dùng các filter, dùng các bộ filter để lọc nó để cho nó thể hiện theo những cái hình dạng khác nhau bằng MBO hoặc Graphisoft như các bạn đã tìm hiểu. Có thể có một số bạn đã tìm hiểu. Cái tiếp theo của Archicad đó là khi mà các bạn các bạn muốn tạo một cái đối tượng library path thì chúng ta có một cái ngôn ngữ đó là GDL, đó là Geometric. Chúng ta nó là một cái ngôn ngữ mà nó tương tự như là Basic. Nó rất là dễ học, nó dùng để mô tả đối tượng. Chúng ta có thể chọn một đối tượng bất kỳ, và sau đó thì chúng ta dùng lệnh Control hoặc là Open Object theo các bạn này. Chúng ta mở ra và chúng ta chỉnh sửa nó. Đây là cái điểm mạnh của Archicad. Nó viết bằng ngôn ngữ GDL rất là dễ học, dễ hiểu. Ở trong cái bảng này của chúng ta, các bạn thấy là những cái phần khác nhau của đối tượng được thể hiện ở trong những cái tab khác nhau nhằm phục vụ những mục đích khác nhau của chúng ta. Bao gồm có hai cái quan trọng nhất, đó là 2D và 3D. Này, bạn thấy. Đây là một cái điểm mình thích hơn so với những cái ngôn ngữ lập trình như là những cái phần trước mình đã tiếp xúc với cả Revit. Nó là lập trình đồ họa. Chúng ta sẽ vẽ những đối tượng bằng các công cụ để thể hiện nó trên 2D và 3D. Sau đó thì dùng các cái liên kết lên để liên kết các đối tượng này để giúp nó giúp chúng ta có thể co kéo nó. Đấy là ở bên Revit. Nhưng mà cái trực quan đấy thì chúng ta chỉ có thể tạo ra những đơn giản thì phục vụ một mục đích cụ thể nào đấy thôi. Nhưng để phát triển lên những cái công cụ, những cái thư viện phức tạp hơn, dùng cho nhiều mục đích hơn thì đấy là một yếu điểm Revit. Vì mình đã xử lý những cái file ngày trước, mình đã xử lý những cái file như là những cái cửa có thể thay đổi hình dạng bất kỳ trong Revit, và mình đã mất rất nhiều thời gian để làm việc đấy. Mình mất rất nhiều thời gian để làm việc đấy. Và khi mà mình đã có gần như là đủ những cái thư viện mà mình cần thì nó lại liên quan đến khả năng lưu trữ. Và tiếp theo đó là việc bắt đầu một dự án mới. Khi bắt đầu một dự án mới thì cái việc đầu tiên của mình khi mà mình nghĩ đến khi mà mình làm trong Revit, đó là cái việc mà ta sẽ bắt đầu rất là chậm.
chúng ta phải tải các thư viện, chúng ta phải lọc các cái thư viện phù hợp, bởi vì các bạn hình dung là với Revit thì chúng ta phải load tất cả các thư viện vào trong dự án. Nó không phải là những cái đối tượng được liên kết ở bên ngoài, và chúng ta sẽ chỉ gọi vào dự án thông qua Library Manager như ở trong Archicad. Đấy, mà chúng ta phải load toàn bộ những đối tượng đấy vào. Nó cái nhược điểm đấy nó làm cho cái file Revit của chúng ta nó đã nặng ngay từ đầu. Tất nhiên là chúng ta sau khi chúng ta hoàn thành xong dự án thì chúng ta hoàn toàn có thể xóa đi những đối tượng không cần thiết. Tuy nhiên thì cái đấy là cái việc mình sợ nhất khi mà bắt đầu một dự án. Đó là những cái thư viện của chúng ta nó rất là nhiều, nó không thể tùy biến được. Cái tiếp theo đó là những cái đối tượng ở trong Archicad này. Các bạn thấy là tùy vào những cái mục đích yêu cầu thể của các bạn có thể tạo ra những cái đối tượng đơn giản như thế này chỉ bằng một công cụ mới ở trong bắt đầu từ Archicad 24, đó là Paramo. Thì với Paramo ta sẽ có một cái kiểu thiết kế đối tượng. Ta sẽ có một kiểu thiết kế đối tượng nó trực quan hơn một chút. Tuy nhiên thì cái này thì nó sẽ phù hợp với các bạn mới bắt đầu làm quen với việc tạo thư viện. Còn để nâng cao hơn một chút thì các bạn nên biết thêm một chút về GDL, vì GDL theo mình được trải nghiệm thì đấy là một ngữ gần như là rất là mạnh. Nó chỉ kém xin một chút đấy là nó không thể tạo được những cái bảng thống kê ở tất cả các đối tượng, ví dụ thế. Đấy là một cái cụ thể nhất. Thứ hai nữa đó là với C thì chúng ta sẽ phải liên kết với một bộ API rất là lớn của Archicad để chúng ta có thể tạo ra một cái add-in có thể dùng được. Còn với GDL chúng ta chỉ cần vào một cái chỉnh GDL Manager của được tích hợp ngay ở trong Archicad như thế này thôi. Cái đối tượng như thế này thì chúng ta sẽ có những cái bảng phân loại riêng, và khi mà các bạn đặt vào những cái bảng phân loại này thì các bạn thấy là nó sẽ được gọi bằng các cái lệnh khác nhau ở trong thanh công cụ này của chúng ta. Tiếp theo đó là cái khả năng tùy biến của GDL. Với GDL thì các bạn thấy là chúng ta có thể thay đổi quy mô. Đây có nghĩa là cái mức độ chi tiết của mô hình. Chúng ta sẽ có thể thay đổi mức độ chi tiết của mô hình ở trong Modern View Option như thế này. Đây là một cái điểm mạnh khi mà mình so sánh với Revit, bởi vì như các bạn biết là tùy vào cái dự án của chúng ta thì và tùy vào giai đoạn chúng ta sẽ cần những mức độ chi tiết khác nhau. Cần mức độ chi tiết khác nhau thì các bạn có thể thay đổi nó ở trong phần Modern View Option. Đây là những cái mình rất là thích. Còn ở trong Revit thì cái này mình cũng đến bây giờ sau khoảng 6 năm mình không dùng Revit nữa thì mình cũng không cập nhật, là không biết là các bạn ấy đã thay đổi được những cái đấy chưa. Với những cái bộ bút này các bạn hoàn toàn có thể thể hiện được cái bản vẽ của các bạn. Thể hiện đối tượng của các bạn theo ý của các bạn. Và hiện tại thì mình cũng đã
trong quá trình dùng Archicad thì mình thấy là cái bộ thư viện mặc định này của Archicad thì thực ra là hiện tại mình đang dùng bản INT thì cái bộ thư viện này mình cần phải chỉnh sửa lại một chút để cho nó phù hợp với cái yêu cầu của mình, với yêu cầu của đối tác của mình. Thì các bạn có thể thấy là mặc dù là trong cái bộ thư viện này, mặc định này của Archicad nó đã rất là đầy đủ rồi. Bộ thư viện này nó được hoàn thiện từ rất nhiều năm trước đây rồi. Mình đã bắt đầu với Archicad từ phiên bản 11. Mình bắt đầu tìm hiểu Archicad từ phiên bản 11 thì mình đã thấy những cái bộ thư viện này như thế này. Tuy nhiên thì cái mức độ chi tiết của nó chưa được, nó không được chi tiết như những bản mới nhất đây là Archicad 25 như thế này. Thì các bạn có thể thấy là ở trong những cái đối tượng này, mặc dù là nó đã rất là nhiều rồi, nó rất là đầy đủ cho gần như là toàn bộ các công trình. Tuy nhiên thì với những yêu cầu đặc thù của mình cứ nói là công ty mình và những cái yêu cầu đặc thù của đối tác mình thì họ cần những cái thư viện khác nhau cho việc thể hiện những cái dấu cắt. Mình nói ví dụ như là những dấu cắt cho việc đối tượng, cho việc thể hiện cái cửa đi hoặc là cửa sổ. Nó cần những cái mức độ chi tiết hơn một chút hoặc là bớt đi một chút. Tuy nhiên thì mình thấy là nhà sản xuất ở đây là Graphisoft thì họ đã làm rất là tốt cái thư viện này, mà cái ổn nhất đó là cái trình quản lý thư Motivation này, object setting. Những bảng object setting này các bạn thấy là nó được phân ra, nó rất là khoa học. Nó bao gồm những cái thiết lập mà chúng ta hay dùng nhất khi mà chúng ta thao tác với Archicad và phục vụ cho cái khách hàng của chúng ta. Tất cả những cái thông tin phần như thế này thì nó sẽ được đẩy sang BIMMX chúng ta. Nó sẽ được đẩy hoàn toàn sang BIMMX. Đây là một cái mà mình ấn tượng, rất là ấn tượng vì khi mà mình thiết lập một bảng thống kê bao gồm cả giá và mình đẩy sang BIMMX thì toàn bộ những cái này thì khách hàng của mình chỉ cần nhấn chuột ở trên BIMMX bằng các cái bằng điện thoại đã cài BIMMX. Các bạn khách hàng của mình chỉ cần nhấn chuột và chọn thì sẽ ra được toàn bộ thông tin của nó, bao gồm có thông tin về kích thước, chiều dài, chiều rộng và giá đơn giá. Và sau này nếu mà mình có cơ hội để làm sâu hơn một chút nữa thì mình nghĩ là nó sẽ có những thông tin về nhà sản xuất. Tất nhiên với những cái phần BIM ở đây thì mình nghĩ là có nghĩa là mình chưa va chạm vào thực tế về phần sau này là sau một công trình sau thi công, nên là mình cũng biết là nó sẽ có thiếu một số thứ, nhưng mà mình nghĩ là nó không quá nhiều. Các bạn thấy là với Archicad thì vừa rồi thì mình đã chia sẻ ở trên mạng khá nhiều những cái đối tượng. Với những cái đối tượng này thì thật sự là Archicad có thể làm được, có thể vẽ được những cái Archicad có thể vẽ được bằng những cái công cụ mặc định. Tuy nhiên thì mình nó là một quy trình. Trong đó thì Archicad là một cái công cụ và làm sao để thể hiện được nhanh nhất những cái đối tượng 3D, những cái đối tượng
và bản vẽ trên 2D của chúng ta nhanh nhất. Và cái quan trọng của chúng ta khi làm người kiến trúc sư đấy là ý tưởng, và công cụ phải là một công cụ mạnh mẽ và linh hoạt để có thể thể hiện được cái ý tưởng của chúng ta nhanh nhất. Và mình nghĩ là với một cái công cụ bất kỳ thì cái quan trọng nó vẫn là cái mục tiêu hướng đến, đó là người dùng, đúng không ạ? Và cái lợi ích đạt được khi mà chúng ta dùng Archicad đó là chúng ta sẽ tập trung vào thiết kế thôi. Còn những cái việc mô hình hóa, thể hiện bản vẽ, tất cả những cái đấy thì nó đã dễ dàng hơn rất nhiều khi mà mình so sánh với một phần mềm. Và cụ thể ở đây đó là một phần mềm mà mình đã dùng trước đây, đó là Revit. Revit các bạn sẽ phải tiếp cận với rất nhiều những cái thông số. Và về Archicad thì gần như là ngay lần đầu tiên mình tiếp xúc là mình đã có thể vẽ được luôn. Tất nhiên là nó chỉ sai khác nhau một chút về phần thao tác thôi. Mình thấy rất là ấn tượng với phần mềm này. Thì tiếp theo đó là phần hiển thị. Các bạn có thể thấy ở đây là đối tượng này của chúng ta hiển thị ở trên nhìn nó khá giống với một cái phần mềm mà chúng ta hay dùng, đó là SketchUp. Mình cũng đã dùng SketchUp để render, để làm đồ họa, để phục vụ cho các dự án của mình. Tuy nhiên thì khi mà các bạn đã tiếp xúc với Archicad khoảng từ 6 tháng đến 8 tháng hơn, các bạn thấy là nó sẽ khắc phục được một số cái nhược điểm của những cái phần mềm 3D phổ biến như là SketchUp các bạn đang dùng. Đó là khả năng tùy chỉnh. Các bạn có thể tùy chỉnh những đối tượng này của các bạn mà nó không gây ra một cái lỗi nào như ở trong SketchUp. Mình cũng đã tham khảo một số cái SketchUp BIM, có nghĩa là những cái add-in dùng để nâng SketchUp lên thành một chương trình BIM. Tuy nhiên thì những cái nhược điểm của nó thì nó vẫn tồn tại, như là layout, như là năng hiển thị những cái khối phức tạp. Với một công trình phức tạp, với một công trình mà mình nói đơn giản như là một công trình khoảng 20 tầng đổ số thôi, với đầy đủ các cái trang thiết bị từ MI, HVAC đến điện và đầy đủ phun nội thất thì Archicad hoàn toàn có thể thể hiện được một cái mô hình như thế. Thì đấy là toàn bộ những cái trải nghiệm của mình với Archicad. Các bạn thời gian thì cũng trong cái bài trình bày này mình cũng hết các bạn nhiều bạn cảm ơn các bạn. Dạ, cảm ơn phần trình bày của anh Mạnh. Dạ. Thì nói chung Mạnh ảnh share rất là nhiều kinh nghiệm của ảnh trong cái BIM, trong cái Archicad library này. Thì thiệt là em nghe mà hả, em không để ý tới tiếng vọng luôn á. Dạ rồi. Thì tiếp theo sau em hồi nãy trong cái phần câu hỏi thì có một anh chị có hỏi về vấn đề MEP trong Archicad. Thì nay em xin nhờ bạn Tiến của RinDS sẽ trình bày về cái MEP này.
để cho các anh có cái nhìn rõ hơn ạ. Rồi mời Tiến. Xin chào các anh chị. Em là Tiến, Technical Support của Renet. Thì để tiếp tục chương trình, em sẽ xin nói với các anh chị đôi nét về MEP trong Archicad. Không biết là các anh chị có thấy màn hình share chưa? Thì trước đây MEP trong Archicad nó là một base modeler, nó sẽ nằm riêng với Archicad. Thì để những năm gần đây thì để thuận tiện cái việc mà quản lý thông tin cũng như là cái việc trình xuất thông tin một cách nhanh nhất và phù hợp nhất cho mô hình BIM, thì những phiên bản gần đây Archicad đã tích hợp MEP vào trong Archicad. Thì đến với Archicad 25 thì chúng ta có một môi trường làm việc MEP riêng biệt, cũng như là có thể thấy một cách linh hoạt. Mọi người có thể thấy ở đây chúng ta có cái toolbox riêng như là ống gió cứng, ống gió mềm, các nối co giảm vân vân. Thì so với ống nước cũng có cái phần tử như vậy. Thì để thực hiện trên thiết kế cũng như là lý tưởng trong Archicad một cách cũng rất là dễ dàng, chúng ta có thể dễ dàng đi các đường ống một cách linh hoạt theo như dựa trên 2D hoặc là tự thiết kế theo. Ngoài ra chúng ta có thể nối các đường ống một cách dễ dàng, thì Archicad cũng có thể tự hiểu cho chúng ta. Hoặc chúng ta có thể tăng giảm các size ống một cách dễ dàng, như ở đây em có thể tăng giảm các size. Vâng. Và chúng ta có thể nối cái ống từ trên xuống. Đây mọi người có thể thấy màn hình 3D của em, nó một cách rất là dễ dàng. Thì ngoài cái việc linh hoạt như vậy thì bên cạnh đó thì cái việc quản lý cũng như là tạo các layer riêng cho Archicad cũng rất là linh hoạt. Thì chúng ta có thể tạo từng layer riêng với thông số kỹ thuật của từng dự án phù hợp với nhau để chúng ta có thể lên phương án một cách dễ dàng. Như ở đây chúng ta có thể thấy chúng ta có thể tạo các size ống, các co nối để thành các object như anh Mạnh đã giới thiệu cho chúng ta, để chúng ta có thể tự áp vào dự án và thiết kế một cách nhanh chóng, tạo cái size ống riêng biệt cho mình, và chúng ta có thể xuất ra hoặc là save lại để khi chúng ta di chuyển các thiết bị như là chúng ta đang sử dụng ở máy tính chúng ta, và chúng ta muốn thiết kế trên máy tính công ty thì chúng ta cũng có thể có một cái library để chúng ta thiết kế một cách nhanh chóng. Và cái việc quản lý layer cũng như là hình ảnh một cách dễ dàng hơn với cái thông số kỹ thuật đã tạo ra từ trước. Thì tiếp theo đó là cái phần library. Thì ở đây chúng ta có thể thấy như anh Mạnh đã giới thiệu, thì chúng ta có thấy chúng ta cũng có tất cả các library của MEP trong đây, như là cái core ống, cái bơm ở điện, chúng ta có cái tủ điện, có các máy cáp vân vân, hoặc là cái hộp box để chúng ta sử dụng. Thì ngoài ra chúng ta còn có thể sử dụng các library ở trên Archicad của trang chủ của Archicad mà các kiến trúc sư cũng như là các họa viên đã vẽ ra từ trước và họ chia sẻ với chúng ta. Ở đây chúng ta có thể thấy ở sẵn trên trang chủ của Graphisoft, và có tất cả các phiên bản như là những cái thiết kế để chúng ta phù hợp với việc thiết kế cũng như là render các hình ảnh một cách dễ dàng hơn. Thì tiếp đến đó là cái việc combine giữa các combine giữa MEP và kiến trúc cũng như là kết cấu. Như các anh chị có thể thấy ở đây em có một cái hệ thống cái HVAC đã được thiết kế cũng như là chúng ta có thể điều chỉnh. Thì để so sánh thì chúng ta có thể hot link vào trong một cái bảng kiến trúc kết cấu để chúng ta có thể dễ dàng combine để tránh những cái lỗi phát sinh không đáng có, cũng như là các lỗi kỹ thuật trước khi thi công, cũng như là show cho đối tượng cũng như là các khách hàng xem.
mọi người có thể thấy thì ở đây chúng ta đã có các đối tượng kết cấu và các ống. Thì điều này chúng ta có thể dễ dàng điều chỉnh cũng như là chỉnh sửa các lỗi kỹ thuật không đáng có và có thể phát sinh trong khi chúng ta thi công. Thì cái việc combine như vậy thì do cái việc quản lý trên BIMX cũng như là anh Khánh và Sandra đã chia sẻ, thì cái việc này cũng sẽ giúp chúng ta dễ dàng phản hồi cũng như là chỉnh sửa giữa team hiện trường và team thiết kế một cách dễ dàng hơn, cũng như là thông tin với nhau một cách nhanh chóng hơn. Thì ngoài ra Archicad còn có thể đọc được các kết quả thiết kế của cái phần mềm thiết kế MV khác, như là nhiều cái server để chúng ta có thể điều chỉnh. Ở đây thì em có sử dụng một cái phần mềm thiết kế chuyên về thiết kế BIM, đó là Stair để thiết kế ra một cái hệ thống cũng như là để thiết kế ra một cái dự án nhỏ. Thì em Archicad cũng có thể đọc được cái kết quả đã thiết kế. Đây, và mọi người có thể thấy thì Archicad cũng có thể đọc được các kết quả đã tính toán cũng như là lên ý tưởng thiết kế, và chúng ta cũng có thể dễ dàng chỉnh sửa cái phần tử này trên mô hình 3D hoặc là 2D một cách tùy biến mà chúng ta có thể dễ dàng sử dụng. Thì chúng ta có thể dễ dàng, và ở đây thì em có một cái mô hình đã được thiết kế vừa kiến trúc, kết cấu và hệ thống băng TAC. Chúng ta có thể thấy chúng ta có thể kiểm tra các mô hình như mặt cắt. Chúng ta có thể thấy và chúng ta có thể dễ dàng quản lý, như là ở đây chúng ta chỉ có thể hiện phần kiến trúc và kết cấu để chúng ta dễ dàng quản lý nó, và thứ hai là chúng ta có thể dễ dàng quản lý các đường đi của MEP trong Archicad so với kết cấu, và tạo ra từng các mảng riêng để có thể dễ dàng quản lý cũng như là lên ý tưởng thiết kế. Thì đó là đôi nét về MEP trong Archicad. Thì để có những cái buổi tìm hiểu sâu hơn về các tính năng cũng như là từng tính năng mà MEP trong Archicad cũng như là các phát triển của MEP trong Archicad trong thời gian sắp tới, thì RenderEd cũng như Graphisoft cũng sẽ có những cái buổi demo nói chuyên sâu hơn về các tính năng của từng phần trong MEP vào trong những thời gian sắp tới. Thì cũng rất mong là các anh chị quan tâm và theo dõi. Vâng, mình bài của đôi nét của MEP của em đến đây là hết ạ. Xin cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Cảm ơn Tiến. Thì trong dạ thì không biết là có các anh chị nào có câu hỏi thắc mắc nào có cần gửi lại cho Tiến, hoặc không là về cái BIM Cloud khúc trước cũng được ạ. Em có nhận được câu hỏi của anh Khoa hỏi về vấn đề mà GDL, thì không biết là em sẽ nhờ anh Mạnh hỗ trợ giúp em trả lời câu hỏi này nha. Anh Khoa có nói là đã và đang nghiên cứu về ngôn ngữ GDL hơn 1 năm rưỡi, khả năng sẽ giúp người sử dụng tạo ra các object thông minh, thì có thể người dùng sẽ lựa chọn tùy chỉnh được. Thì hiện tại có thể làm được các trang thiết bị mức độ phức tạp thì chưa, và anh đang cũng muốn tìm hiểu về các spec của hãng sản xuất để thời gian sắp tới làm ra các sản phẩm phức tạp và phù hợp hơn với thực tế. Dạ. Thì anh Khoa ơi, em thấy cái mảng này nó cũng khá là phát triển á, và thí dụ sau này nếu như mà mình phát triển được nó thì rất là có tiềm năng luôn anh Khoa. Rồi. Thì về cái mảng này thì cũng đã nhiều bạn hỏi mình. Nhiều bạn hỏi mình về cái vấn đề GDL này.
thì mình cũng mình nghĩ là với bất kỳ một cái hãng nào, ví dụ như là Archicad hoặc là Graphisoft thôi, thì chúng ta đều phải tạo những cái thư viện cho vì chúng ta. Thì điều đầu tiên mà các bạn làm để bắt đầu với cả GL, có thể là bạn đã bắt đầu nghiên cứu nó từ 1,5 năm trước đây. Thì chúng ta sẽ tạo những đối tượng đơn giản trước, còn với những đối tượng nó cũng tương tự như là những cái ngôn ngữ lập trình khác thôi. Tuy rằng là nó sẽ hỗ trợ những cái lệnh để chúng ta có thể hiển thị được đối tượng trên 3D hoặc 2D nhanh chóng hơn, ví dụ như là line, như là prisoner, ví dụ như thế. Tuy nhiên thì các bạn nên bắt đầu với những đối tượng đơn giản trước, còn với những cái phức tạp hơn một chút, nó thông minh hơn một chút thì mình nghĩ là bạn nên nghiên cứu thêm những hàm logic khác, thuật toán. Cái này nó sẽ liên quan đến khá nhiều những thuật toán. Chúng ta có thể là sẽ trao đổi với cả nhau trong những cái buổi chuyên sâu hơn. Dạ, em cảm ơn câu trả lời của anh. Dạ, thì hy vọng là câu trả lời của anh Mạnh cũng phần nào đáp được những cái thắc mắc của anh Khoa ạ. Dạ rồi, em có nhận được câu hỏi từ chị Thanh Hà Trinh. Thì chị nói là chị làm bên phân phối Tesla, thì rất là em cũng mong là Archicad, BIMDS cũng có cơ hội được hợp tác đồng hành cùng cái Tesla của mình ạ. Rồi em cũng có nhận được thông tin của chị là chị đọc được thông tin Graphisoft sẽ combine BIMDS vào Archicad để phát triển MEB. Không biết lộ trình cụ thể như thế nào. Thì không biết là có phải là chị có lỗi đánh máy hay không, nhưng mà có phải là chị đang muốn đề cập tới FDS không ạ? Thì nếu như vậy thì xin phép được gửi cho chị cái đường link nói kỹ hơn về cái vấn đề này nha chị. Đó là BTS CAD. Cái này để bên GreenDS sẽ gửi email đến bên chị sao? Vậy thì bên em xin được phép gửi email đến bên chị để giải đáp rõ hơn cho chị về vấn đề này. Rồi em cũng có nhận được một câu hỏi của anh Trọng Phương Nguyễn. Thì import file bản vẽ thiết kế MEB ban đầu, AutoCAD hoặc PDF vào để tính khối lượng hoặc phát sinh, Archicad có hỗ trợ không? Thì câu hỏi này em có thể nhờ Khánh trả lời được không ạ? Khánh ơi. Cái này theo bản thân theo kinh nghiệm của em á, thì riêng về khi mà mình bắt đầu thiết kế một cái MEB thì mình có thể xuất bản file AutoCAD hoặc không là PDF vào, để khi đó mà mình có thể vẽ dựa trên cái bản vẽ của mình để mà mình làm cái MEB của mình. Tuy nhiên ví dụ như sau này khi mà mình còn bóc tách khối lượng thì mình cũng dựa vào Archicad của mình để mà mình xuất file rồi mình filter để mà mình lọc ra được những cái thông số mà mình yêu cầu hoặc mình cần thiết. Thì cái này nó hỗ trợ và khả dĩ. Thì cái này nếu như mà mình phải bỏ AutoCAD với lại PDF để mình làm cái file nền, để làm nền rồi mình dựng lại 3D trong Archicad, sau đó thì mình mới bóc tách khối lượng được nha anh. Dạ, còn câu hỏi nào nữa không ạ?
Dạ, có anh chị nào còn thắc mắc câu hỏi thì bên BIMDF sẽ tiếp tục ghi nhận và sẽ trả lời cho mấy anh chị. Nếu như cho lượng chương không cho sẽ gửi mail tới từng anh chị luôn, cho nên các anh chị yên tâm ạ. Dạ rồi, bây giờ em hồi nãy anh Sandor anh cũng có giới thiệu đôi nét về Graph lên, thì từ năm 20 kể từ tháng 6 năm 2020 á, thì Graphisoft phát triển một cái cổng thông tin cho người dùng có cơ hội cập nhật các kiến thức về phần mềm, đó là Graphisoft lên. Thì nếu như các anh truy cập vào cái đường như trên thì các anh và sử dụng cái Graphisoft ID của mình, thì khi mà truy cập vào thì các anh chị sẽ có đa dạng các nguồn tài liệu, khóa học cũng như video để các anh chị tự training bản thân mình cũng được. Ở đây sẽ có một vài khóa miễn phí và cũng có một vài khóa có phí, nhưng mà những cái khóa có phí này nó hầu như là những khóa nâng cao liên quan tới kỹ năng sử dụng, hoặc không là tới cái quy trình quản lý BIM cao cấp, và đặc sẽ miễn phí cho các khách hàng nào có sử dụng SSA. Thì trong thời gian tới, Graphisoft cùng với BIMDF sẽ phối hợp để tổ chức triển khai cái lên phiên bản Việt, là sẽ Việt hóa hoàn toàn luôn, Việt hóa từ sub, từ video cho đến các tài liệu học đều sẽ được dịch sang hoàn toàn bằng tiếng Việt. Thì dự kiến là sẽ cuối năm nay hoặc là đầu năm sau sẽ có một cái phiên bản là lên graphisoft.com hoặc là gì đó, nhưng mà sẽ nhất định là sẽ có .vn cho các anh chị. Thì BIMDF cũng hy vọng là cái nỗ lực này sẽ hỗ trợ cho các anh chị tốt hơn trong cái quá trình tìm hiểu Archicad ạ. Rồi thì nội dung của chương đến đây cũng là giới thiệu về những cái tổng quan, những cái mới nhất tính năng nổi bật của Archicad 25, cũng như đi sơ về các vấn đề hoặc không là những cái tính năng mà để hỗ trợ các anh chị trong cái quá trình phát triển doanh nghiệp của mình, phát triển cho công việc xây dựng kế của mình. Thì em xin được tổng kết lại như vậy, và cũng sẽ giới thiệu về những cái dịch vụ mà BIMDF đang cung cấp. Thì như đã nói thì lúc đầu, ngoài cái việc là cung cấp các giải phần mềm, BIMDF còn là train Archicad, train các phần mềm kiến trúc và các hỗ trợ các công ty về dịch vụ BIM. Thì ngoài cái Archicad thì một vài phần mềm trong BIM mình có thể dùng tới BIM Manager, là để dùng để khi mình muốn làm về BIM 3D, 4D, 5D, 6D thì quản lý thời gian, quản lý vật tư, hoặc không là quản lý cái chu trình, hoặc không là mình sẽ dùng Solidary Model Tracker là dùng để quản lý cái chất lượng BIM, quản lý chất lượng mô hình BIM, hoặc dùng Site Software là khi mình muốn sử dụng cho cái kết cấu hoặc MEP điện nước, hoặc theo nhiều cái liên quan khác nữa. Và bên cạnh đó, đôi khi mình cũng vẫn cần các bản vẽ 2D thì sẽ có BIMcloud ở đây. Thì team của BIMDF là các bạn kiến trúc sư, kỹ sư cũng khá trẻ, nhiệt tình và cũng có khá là nhiều kinh nghiệm, cũng từ hãng chứ, thì cũng có nhiều kinh nghiệm để hỗ trợ cho các anh chị. Bên cạnh đó, dịch vụ training của Archicad thì do các bạn có hợp tác hỗ trợ kỹ thuật, nên cũng nhiều khi có nhiều khách hàng triển khai BIM theo yêu cầu, nên cũng biết khá nhiều các tiêu chuẩn khác nhau, từ tiêu chuẩn Nhật hoặc không là tiêu chuẩn Âu Mỹ. Ngoài ra, BIMDF cũng hợp tác với các trường đại học nữa, sẽ tổ chức những cái khóa training online hoặc không là khóa training miễn phí, để như hồi nãy em cũng có nói là để phổ cập cái Archicad tới các bạn sinh viên. Thì một vài bản vẽ mà BIMDF cũng sẽ hỗ trợ với các khách hàng trong cái đề mà triển khai BIM, chuyển mô hình BIM chẳng hạn. Thì kết thúc chương trình, em sẽ nhờ chị Uyên, quản lý công ty, sẽ có những cái ưu đặc biệt cho các anh chị đã dành thời gian lắng nghe cái buổi trình bày của BIMDF ngày hôm nay ạ. Em mời chị Uyên. Mọi người ạ, lúc nãy giờ mọi người cũng nghe được các bạn nói khá nhiều về kỹ thuật. Nhờ không làm mất thời gian của mọi người thì Huy sẽ chia sẻ một vài cái chương trình của bên BIMcloud.
Thì giống như lúc nãy Huyền có nói về cái dịch vụ mà training của FreeDS, thì FreeDS có thể là training cho các bạn sinh viên, hoặc là có thể tạo những cái khóa đào tạo cho các công ty theo những cái yêu cầu của từng công ty riêng biệt. Nên mọi người có những yêu cầu gì mọi người có thể liên hệ với FreeDS thì mà để các bạn sale sẽ liên lạc lại. Còn hồi giờ là có chính sách sau buổi seminar này, webinar này, thì mình cũng có một chính sách ưu đãi dành cho những khách hàng tham dự. Đó là cái promotion trong cái tháng 10, từ tháng 9 đến tháng 10, là khi mua license Archicad mình sẽ nhận được dịch vụ SSA 1 năm và phần mềm Twinmotion. Thì giống cái SSA lúc nãy là dịch vụ hỗ trợ bảo hành bảo trì hàng năm của hãng. Thì với SSA thì qua năm sau á, hãng sẽ có nhiều chương trình hỗ trợ ưu đãi hơn nữa. Giống như Huyền có nói về cái learn portal, khi mọi người có SSA thì mọi người có thể truy cập vào learn portal và tham dự những khóa học của Archicad và được Graphisoft miễn phí. Cái option thứ hai nữa là có thể mua Archicad, mình với SSA có thể nhận được phần mềm của AutoCAD cộng Twinmotion, hoặc là đặc biệt hơn nữa là mình có thể giảm được 20% giá tiếp luôn khi mua 2 license của Archicad. Archicad là license vĩnh viễn, còn về license theo năm thì hiện thời Archicad vẫn có, và hãng đang hỗ trợ, đang chuẩn bị mở ra cái webshop, tức là với những cái khách hàng mình mua 1 năm subscription của Archicad thì có thể trực tiếp trên webshop của hãng và chọn nhà hỗ trợ kỹ thuật là FreeDS. Những câu hỏi về kỹ thuật thì mọi người cũng có thể mà để lại trên chat, trên QA section, QA option ở trên Zoom này, thì các bạn kỹ thuật sẽ trả lời và phản hồi lại với mọi người qua email. Một lần nữa thì cảm ơn các anh chị và mọi người đã tham dự cái buổi webinar ngày hôm nay, và chúc các mọi người là giữ sức khỏe trong mùa Covid, và hẹn gặp lại mọi người trong một thời gian sớm trên offline. Thank you, Sandra, for joining the webinar. Thank you for the opportunity and the time and everyone's Có attention. câu hỏi gì thì mọi người có thể trực tiếp, còn khi mình còn thời gian mọi người cứ hỏi trực tiếp các bạn kỹ thuật và Sandra cùng anh Mạnh sẽ trả lời mọi người. Dạ, em cảm ơn chị Liên. Dạ, thấy sao cái thì cái chương trình sale như vậy, super sale này khá là hot đó, thì mấy anh chị cũng đừng có ngại mà nhấc điện thoại lên, hoặc không là liên hệ email với RinDS liền nha. Rồi thì không biết là các anh chị nào đã còn nhớ cái game lúc đầu mình chơi ạ? Thì bây giờ mình sẽ em xin được công bố cái người chiến thắng. năm anh chị đã giành được cái chiến thắng lần này từ RinDS nha. Nghe chưa chị? Dạ nghe chưa? Rồi em nghe rồi nè. Dạ rồi thì em xin công bố câu hỏi đầu tiên. Tính năng MEB được tích hợp sẵn vào phần mềm Archicad từ phiên bản Archicad nào? Thì cái câu trả lời đúng nhất là phiên bản Archicad 24. Và cái người trả lời nhanh nhất là anh Lê Văn Nam. Anh Nam có ở đây không anh? Dạ, chị yên tâm là các bạn kỹ thuật bên RinDS sẽ liên hệ email trực tiếp đến mình, những người chiến thắng nha. Rồi ở câu hỏi thứ hai là hiện tại á, Graphisoft cung cấp bao nhiêu dịch vụ về BIM Cloud? Thì cái đáp án chính xác ở đây là mình có BIM Cloud Basic, BIM Cloud và BIM Cloud as a Service. Thì người trả lời nhanh nhất ở đây là chị Đông Mai. Qua câu hỏi thứ ba, Archicad có thể kết nối tiếp với những phần mềm nào? Thì đáp án đúng nhất của mình là Twinmotion, Lumion và Enscape. Thì người trả lời đúng và nhanh nhất là anh Khoa Hoàng. Câu hỏi thứ tư, Lâm Bọt Tô được ra mắt vào năm nào? Thì nhanh nhất là năm 2020. Người chiến thắng lúc này là anh Hoàng Tâm. Và công cụ Baramo dùng để tạo các đối tượng thư viện trong Archicad ra mắt ở phiên bản Archicad nào? Thì đúng nhất chính là Archicad 24. Và người chiến thắng là Thái Sơn Phạm. Rồi, cũng cảm ơn các anh chị đã tham gia vào phần mềm, đã tham gia vào sự kiện của RinDS lần này. Thì hy vọng là lần tới sẽ có được sự tham gia của anh chị,
và mình sẽ có cơ hội được gặp mặt trực tiếp với nhau và trao đổi trực tiếp để cho nó thêm sống động và vui tươi hơn nha. Dạ rồi, chúc các anh chị một buổi chiều tuyệt vời bên gia đình. Thank you all. Thank you, Sandra. Keep stay and have tea. Thank you. Bye bye. Bye bye, see you. Mọi người. Thank you, Sandra. See you later.